안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng từ bi. 죄인인 저희를 예수님의 보혈로 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt một tội nhân như chúng con. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 씻어 주셔서 천국에 갈 수 있도록 인도해 주심을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt, rửa sạch mọi tội lỗi của chúng con bằng huyết báu của Chúa. 이 땅에서도 주님 몸된 교회 안에서 말씀으로, 교제로, 사랑으로 늘 돌보아 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng cảm tạ ơn Chúa vì trong lúc chúng con sống trên đất này, Chúa luôn coi sóc chúng con bằng lời của Chúa, bằng sự thông công. 이 마지막 때에 저희가 더욱 마음을 지키며 주님 뜻 가운데 살아가길 원합니다. Chúng con mong muốn rằng trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con luôn sống ở trong ý muốn của Chúa. 구원 받았을 때 그때의 마음, 주님을 가장 사랑했을 때 그때의 마음을 품고 늘 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa phải giúp đỡ để cho chúng con luôn sống và mang theo tấm lòng yêu thương Chúa. 전도하는 그 모든 발걸음에 주께서 함께하여 주시길 간구드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài ở cùng bước chân của tất cả những người truyền giảng. 그리고 이 사역원교회를 통해서 더 많은 열매가 맺히고 또 영혼들이 세워질 수 있도록 저희 모두를 사용하여 Và 주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài sử dụng tất cả chúng con trong việc có thể cứu vớt cũng như xây dựng những trái đó. 사랑하는 이들을 위해 간절히 기도하는 그 간절한 기도에 주께서 친히 응답하여 주시길 간구드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài ứng đáp những lời cầu nguyện khao khát vì những người đó. 교회에서 계획하고 있는 모든 일에 앞서 행해 주셔서 모든 일들이 주님께 영광이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài đi trước và thực hiện mọi kế hoạch mà hội thánh đặt ra. 오늘 모든 일정도 주님께만 의지합니다. Và mọi lịch trình ngày hôm nay chúng con xin giao phó lên cho Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Và chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 창세기 33장입니다. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 33. (17절부터 20절) Từ câu 17 đến câu 20 ạ. 제가 있습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 창세기 33장 17절부터 20절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 33 từ câu 17 đến câu 20 ạ. 야곱은 숫곳에 이르러 자기를 위하여 집을 짓고 짐승을 위하여 우릿간을 지은 고로 그 땅 이름을 숫곳이라 부르더라. Nhưng Jacob đi đến Sucot, cất cho mình một cái nhà và mấy túp lều cho súc vật. Vì vậy ông đặt tên chỗ đó là Sucot. 야곱이 밧단 아람에서부터 평안히 가나안 땅 세겜성에 이르러 성 앞에 그 장막을 치고 Sau khi từ Phadan Aram về, Jacob đến thành Sichem thuộc xứ Canaan, bình an vô sự, ông đóng trại đối diện với thành. 그 장막 친 밭을 세겜의 아비 하몰의 아들들의 손에서 은 100개로 사고 Và mua lại của con cháu Hemo cha Sichem miếng đất mà ông đang đóng trại với giá 100 miếng bạc. 거기 단을 쌓고 그 이름을 엘엘로의 이스라엘이라 하였더라. Tại đây Jacob lập một bàn thờ và đặt tên là En Elohe Israel. 창세기 35장입니다. Sáng Thế Ký đoạn 35 ạ. 1절 câu 같이 1 ạ. 읽겠습니다. Câu 1 chúng ta cùng đọc ạ. 하나님이 야곱에게 이르시되 일어나 베델로 올라가서 거기에 거하며 내가 내 형 에서의 낯을 피하여 도망하던 때에 내게 나타났던 하나님께 거기서 단을 쌓으라 하신지라. 우리 형제자매들의 하루하루의 삶은 어떠십니까? Cuộc sống mỗi ngày của anh chị em chúng ta thế nào ạ? 어떻게 지난주에는 형제자매들의 그런 원하는 모습, 그 원하는 삶을 사셨습니까? Không biết tuần vừa rồi anh chị em có sống một cuộc sống mà mình mong muốn hay không ạ? 아니면 정말 하나님께 보여드리고 싶은 삶을 사셨을까요? Hay là mình đã sống một cuộc sống mà muốn cho Đức Chúa Trời thấy về cuộc sống này của mình ạ?
만약에 그렇게 살 수 있었다면 그 이유가 무엇일까요? Và nếu như mà mình đã có thể sống được như vậy thì lý do là gì ạ? 그러지 못했다면 또 그 이유는 무엇일까요? Và nếu như mà mình cũng chưa sống được như vậy thì lý do là gì ạ? 네, 오늘 이 말씀을 통해서 좀 확인을 해보려고 합니다. Và dự kiến là ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng xác nhận điều này thông qua chủ đề ngày hôm nay ạ. 이 창세기 34장에는요. Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 34 ạ. 야곱과 야곱의 가족들이 세겜에 머물러 있을 때에 있었던 일입니다. Đó là những việc xảy ra khi mà Gia-cốp cùng với gia đình của ông sống ở tại Si-chem ạ. 이 세겜은 하나님이 야곱을 보내신 곳이 아니에요. Si-chem không phải là nơi mà Đức Trời gửi Gia-cốp đến à? 그런데 야곱은 하나님의 말씀에 불순종해서 이 세겜에 머물렀습니다. Nhưng mà Gia-cốp đã không vâng phục theo lời của Đức Trời và đã ở lại Si-chem ạ. 그로 인해서 세겜에서 너무나 안 좋은 일들이 많이 생겼어요. Và bởi vì tại điều đấy ạ, thế nên đã có rất nhiều chuyện không hay xảy ra ở tại Si-chem ạ. 예, 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 혹 우리의 삶의 모습 가운데에 Ở trong đời sống của chúng ta, 이 세겜에 있었던 일들이 우리 삶 가운데 나타날 수 있습니다. có thể là có những việc xảy ra giống như ở Si-chem, nó xảy ra ở trong chính đời sống của mình ạ. 예, 그 이유가 Và 무엇일까? lý do đó là gì ạ? 그것도 한번 Chúng ta 살펴보겠습니다. cũng sẽ cùng tìm hiểu về điều này ạ. 예, 먼저는요, Đầu tiên ạ, 이 세겜, 이 세겜에서 야곱의 딸 디나가 안 좋은 일을 당합니다. ở tại Si-chem ạ, thì con gái của Gia-cốp là Dina đã gặp phải chuyện không hay ạ. 창세기 34장 1절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 34 câu 1 ạ. 레아가 야곱에게 낳은 딸 디나가 그 땅 여자를 보러 나갔더니 Một hôm Dina, người con gái mà Lea sinh cho Gia-cốp, đi ra làm quen với các cô gái trong vùng. 이 디나는 야곱에 있어서 너무나 사랑스러운 딸입니다. Dina là một người con gái rất đáng yêu của Gia-cốp ạ. 그런데 이 야곱의 딸 디나가요 세겜에 이제 여자들을 보러 나갔어요. Nhưng mà Dina, con gái của Gia-cốp, đã bắt đầu đi ra Si-chem và ngắm nghía những cô gái ở đó ạ. 세겜 여자들이 어떤 옷을 입었는지 궁금했던 것 같습니다. Có vẻ như là Dina đã thắc mắc, tò mò không biết là những cô gái ở Si-chem mặc bộ quần áo như thế nào ạ. 세겜의 여자들이 어떤 장신구를 했는지 궁금했던 것 같습니다. Và có lẽ rằng Dina cũng đã tò mò không biết là những cô gái ở Si-chem thì họ chơi đùa như thế nào. 아마 한두 번이 아니었을 겁니다. Có lẽ rằng cái việc mà ngó nghiêng này không phải chỉ là một hai lần ạ. 성경에 어떤 인물의 행동이 나오면요 보통은 반복입니다. Thường thì khi mà trong Kinh Thánh nói đến hành động của nhân vật nào đó thì thường là những hành động lặp lại ạ. 어쨌든 이 디나는 세겜에 이렇게 여자들을 보러 나갔어요. Tóm lại thì Dina đã đi ra nhìn ngắm nghía những người phụ nữ ở Si-chem ạ. 그러다가 세겜 땅 추장에게 붙잡혀서 강간을 당했습니다. Và sau đó thì Dina đã bị con trai của thủ lĩnh ở Si-chem bắt giam ạ. 뿐만 아니라 이 디나는 그 추장의 집에 gat혀서 옴짝달싹 못하는 신세가 됐습니다. Và không chỉ như vậy ạ, Dina đã bị bắt vào trong nhà của con trai thủ lĩnh ở Si-chem và không có thể nhúc nhích được gì ạ. 세겜 땅 추장은요 디나를 겁탈했을 뿐만 아니라 이제 아내를 삼으려고 했었어요. Con trai của thủ lĩnh Si-chem ạ, không chỉ cưỡng hiếp Dina mà thậm chí còn muốn lấy Dina làm vợ ạ. 그래서 야곱에게 찾아가서 디나를 아내로 달라고 합니다. Và sau đó họ đã tìm đến Gia-cốp và xin hỏi cưới Dina làm vợ ạ. 자, 창세기 34장 Sáng Thế Ký đoạn 34 ạ. 12절입니다. Câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 소녀만 내게 주어 아내가 되게 하라. 아무리 큰 동물과 예물을 청구할지라도 너희가 내게 말한 대로 수응하리라. 이 세겜의 말을 요약하면요. Nếu như mà mình tóm lược lại lời nói của Si-chem ạ, 디나를 내게 아내로 주라. tức là hãy đưa Dina cho tôi làm vợ. 내가 뭐든지 다 해줄게. Tôi sẽ làm tất cả mọi thứ cho ông. 이 말을 생각을 해보면 마귀가 생각이 납니다. Khi mà nghĩ đến lời này thì chúng ta có thể nhớ đến ma quỷ ạ. 마귀는요 우리의 영혼을 약탈하기 위해서 수단 방법을 가리지 않습니다. Ma quỷ không có từ một phương pháp hay thủ đoạn nào để cướp đoạt đi linh hồn của chúng ta. 세겜의 땅 추장이 세겜이었던 것처럼 이 세상 왕은 마귀입니다. Giống như Si-chem là thủ lĩnh của Si-chem ạ, thì thủ lĩnh người vua của người cầm quyền thế của không trung chính là ma quỷ ạ. 사단 마귀는 수단 방법을 가리지 않고요 영혼을 노략을 합니다. Ma quỷ ạ không có dùng cái phương pháp hay thủ đoạn nào, dùng mọi cách để có thể chiếm đoạt con người ạ. 구원받지 않은 사람들이 복음을 듣고 구원받지 못하게 방해를 하고요. Nó ngăn trở để cho những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi không có thể nghe tin lành và không nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원을 받고 그리스도의 신부가 되지 못하게 방해하는 겁니다. Và ngăn trở để cho những 구원을 받아서 그리스도의 신부가 되지 못하게 사단이 막는 거예요. Và ma quỷ Satan thì ngăn trở cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi không có thể nhận được sự cứu rỗi và không có thể trở thành cô dâu của Đấng Christ ạ. 또 구원받은 우리 그리스도인들이 주님 뜻대로 살지 못하도록
사단은 방해합니다. Và Satan còn ngăn trở cho những cơ đốc nhân của chúng ta không có thể sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 고린도후서 4장 4절이에요. Ở trong sách Cô-rin-tô 2 đoạn 4 ạ. 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니. Thần của đời này làm mù loà tâm trí của những người vô tín để họ không thấy ánh sáng tin lành vinh quang của Đấng Christ là hình ảnh của Đức Chúa Trời. 사단은 영혼들이 구원받지 못하게 하나님 뜻대로 살지 못하게 수단 방법 가리지 않습니다. Ma quỷ ạ thì không có từ thủ đoạn hay phương thức nào để cho con người không nhận được sự cứu rỗi và không có thể sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 근신하라 깨어라 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾나니. Hãy tiết độ và tỉnh thức, kẻ thù của anh em là ma quỷ như sư tử gầm thét đang rình rập chung quanh anh em tìm người để cắn nuốt. 마귀는요 우리가 어디에 약한지 잘 알고 Ma 있습니다. quỷ biết rõ chúng ta yếu ở điểm nào ạ. 어제도 마귀는 우리의 약한 그곳으로 우리를 미혹했습니다. Ngày hôm qua ma quỷ cũng đã cám dỗ cái điểm yếu của chúng ta. 구원받은 이후부터 오늘까지 마귀는 우리 마음을 미혹하고 있어요. Và nó đang liên tục cám dỗ tấm lòng của chúng ta từ lúc chúng ta nhận được sự cứu rỗi cho đến bây giờ ạ. 자, 우리가 생각을 해봅시다. Chúng ta hãy thử nghĩ mà xem ạ. 아버지 야곱이 딸 디나에게 늘 말했을 거예요. Có lẽ rằng Jacob là cha luôn nói với con gái Dina của mình ạ. 세겜 조심해야 된다. Phải cẩn thận Sichem, 조심해야 된다. phải cẩn thận. 근데 디나는 Nhưng mà Dina 그 아버지 말씀을 무시하고 세겜성에 나갔어요. lại xem thường lời của cha và đi ra Sichem ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 아버지 되신 하나님께서 우리에게 말씀하십니다. Đức Trời trở thành cha của chúng ta và nói với chúng ta: 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑에 구속이 있지 아니하니. Chớ yêu thế gian cùng những gì ở trong thế gian. Nếu ai yêu thế gian thì sự kính yêu Đức Chúa Cha không ở trong người ấy. 세상을 사랑하는 마음은요 하나님을 사랑하는 마음을 잡아먹습니다. Tấm lòng yêu thương thế gian sẽ cắn nuốt tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 세상을 사랑하는 마음이 들어오면 하나님을 사랑하는 마음이 자취를 감춥니다. Khi mà tấm lòng yêu thương thế gian đi vào trong mình ạ, thì tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời nó sẽ tan biến ạ. 그러면 우리 마음은 불안해집니다. Như vậy thì tấm lòng của chúng ta sẽ trở nên bất an ạ. 평강이 깨지는 거예요. Sự bình an nó sẽ bị rạn nứt, phá vỡ ạ. 그래서 우리를 사랑하시는 하나님께서 말씀해 주시는 Vì 거예요. thế nên Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta, con nói với chúng ta 세상을 사랑하면 안 된다. là chớ yêu thế gian ạ. 그러면 아버지를 사랑하는 마음이 없어진단다. Bởi vì nếu yêu thế gian thì sự kính yêu Đức Chúa Cha không ở trong người ấy ạ. 어쨌든 이 디나는요 세겜을 향하는 자기 마음을 붙잡지 못했어요. Tóm lại ạ, thì Dina đã không có giữ lại được cái tấm lòng mà hướng đến Sichem của mình ạ. 그래서 결국에는 세겜 땅의 추장에게 붙잡혔습니다. Vì thế nên cuối cùng là Dina đã bị thủ lĩnh Sichem bắt giữ ạ. 우리는 어떻습니까? Chúng ta thì thế nào ạ? 이 세상에 붙잡혀 있지는 않습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng đang bị thế gian nắm giữ lấy hay sao ạ? 아, 이렇게 하면 안 되는데. Làm thế này thì không được. 아, 이거 버려야 되는데. Cái này mình phải bỏ đi. 혹시 그런 건 없습니까? Không biết là mình có những cái đó hay không ạ? 혹시 우리가 그런 게 있다면 우리도 세겜에 있는 거예요. Nếu như mà chúng ta cũng có những cái đó thì tức là chúng ta cũng đang ở Sichem ạ. 하면 안 된다는 걸 알면서도 내가 그걸 붙잡고 있다면 세겜에 있는 거예요. Nếu như mà mình biết rằng làm cái đó thì không được nhưng mà mình vẫn cứ nắm giữ lấy điều đó thì tức là mình đang ở Sichem ạ. 내가 후회하면서도 그걸 버리지 못하고 있다면 여전히 세겜에 있는 거예요. Nếu như mà mình vẫn chưa có thể vứt bỏ được nó mà mình cứ đang hối hận về điều này ạ thì tức là mình vẫn đang ở Sichem ạ. 여러분 우리가 세상 것에 붙잡혀 있으면 주님을 만날 시간이 없습니다. Thưa mọi người, nếu như chúng ta bị những cái của thế gian nắm giữ thì chúng ta không có thời gian dành cho Chúa được ạ. 기도할 시간이 없습니다. Chúng ta sẽ không có thời gian để cầu nguyện ạ. 말씀 볼 시간이 Mình 없습니다. cũng không có thời gian để nghe lời của Chúa. 봉사할 시간이 Mình 없습니다. cũng không có thời gian để phục vụ ạ. 교제 나올 시간이 없습니다. Mình cũng không có thời gian để thông công ạ. 근데 사실은 시간이 없는 게 아니에요. Nhưng mà trên thực tế không phải mình không có thời gian ạ, 마음이 없는 거예요. mà là mình không có tấm lòng ạ. 이유는요. Lý do ạ? 세상 것에 마음이 붙잡혀 Đó 있어요. là tấm lòng của chúng ta đang bị những cái của thế gian nắm giữ lấy ạ. 세겜입니다. Đó là Sichem ạ. 우리가 세상 것에 마음에 붙잡혀 있으면 마음에 평강은 없습니다. Nếu lòng chúng ta bị những cái của thế gian nắm giữ thì trong lòng của chúng ta sẽ không có sự bình an ạ. 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킨 자를 찾고 있다고 하셨어요. Chúa đã nói là kẻ thù của anh em là ma quỷ như sư tử gầm thét đang rình rập chung quanh anh em tìm người để cắn nuốt ạ. 사자에게 물리면 아프지 않겠습니까? Chẳng phải là nếu bị sư tử cắn thì rất là đau hay sao ạ? 우리 그리스도인들은요. Cơ đốc nhân chúng ta 세상 것에 마음이 뺏겨 있을 때 마음이 아픕니다. khi mà tấm lòng của mình bị thế gian cướp mất đi ạ thì sẽ đau lòng ạ. 마음에 평강이 없습니다. Tấm lòng của chúng ta sẽ không có sự bình an ạ. 세겜입니다. Đó là Sichem ạ. 야고보서 4장 4절에는요. 가늠하는 여자들이여 세상과 벗된 것이 하나님의 원수임을 알지 못하느뇨. Ở trong sách Gia Cơ đoạn 4 có nói rằng là anh em không biết rằng kết bạn với thế gian là thù nghịch với Đức Chúa Trời sao?
그런즉 누구든지 세상과 벗이 되고자 하는 자는 하나님과 원수되게 하는 것이라. Cho nên người nào muốn kết bạn với thế gian thì người ấy tự biến mình thành kẻ thù của Đức Chúa Trời. 남편을 두고 바람을 피는 아내가 어떻게 마음이 편하겠습니까? Người vợ mà để chồng mình ở đấy mà đi ngoại tình thì làm sao mà trong lòng có sự bình an được ạ? 남편 대신 그리스도를 떠나서 세상과 가까워져 있을 때 어떻게 마음이 편하겠습니까? Khi mà mình đến gần với thế gian và bỏ đi người chồng của mình là Đấng Christ ạ, thì làm sao mà trong lòng mình có thể trở nên bình an được ạ? 세상의 마음이 뺏겨서 세상 것에 매어서 사는 것은 우리가 원하는 삶이 아닙니다. Cái đời sống mà bị cướp tấm lòng bởi thế gian và vương vấn những cái của thế gian đó không phải là một đời sống mà chúng ta mong muốn à? 주님께 보여드리고 싶은 삶도 아닙니다. Và đó cũng không phải là một đời sống mà chúng ta muốn cho Chúa thấy à? 그렇죠? Đúng không ạ? 예, 우리는 세겜에서 나와야 합니다. Chúng ta phải đi ra khỏi Sichem ạ. 그런데 이 세겜 추장은요, 더 큰 계획이 있었어요. Nhưng mà thủ lĩnh Sichem còn có kế hoạch lớn hơn à? 디나를 단지 아내로 삼는 것뿐만 아니라 Không phải là ông chỉ có ý định là để Dina trở thành vợ của mình ạ. 야곱의 식구들과 자기 민족들, 자기 부족들을 완전히 섞어서 한 민족이 되게 하려는 계략이 있었습니다. Mà còn có cái kế hoạch, cái mưu kế ở đây đó chính là muốn cho con cháu của Jacob với lại dân tộc của mình pha trộn với nhau để hòa làm một dân tộc ạ. 여기 창세기 34장이에요. Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 34 ạ. 15절 16절. Câu 15 16 ạ. 그런즉 이같이 하면 너희에게 허락하리라. 만일 너희 중 남자가 다 할례를 받고 우리같이 되면 우리 딸을 너희에게 주며 너희 딸을 우리가 취하며 너희와 함께 거하여 한 민족이 되려니와. Chúng tôi chỉ nhận lời các ông với điều kiện là các ông phải trở nên giống như chúng tôi, nghĩa là mọi người nam đều phải chịu cắt bì. Được vậy, chúng tôi sẽ gả con gái chúng tôi cho các ông và sẽ cưới con gái các ông cho chúng tôi. Chúng tôi sẽ sống chung với các ông và chúng ta sẽ trở nên một dân tộc. 어쨌든요, Tóm lại ạ, 이 세상은 우리 마음을 빼앗고 있습니다. thế gian đang cướp đi tấm lòng của chúng ta. 그리고 또 세겜에서 있었던 일은요, Và việc xảy ra ở Sichem ạ, 이 디나의 오빠들이 동생이 당한 일을 듣고 이제 원수를 갚습니다. sau khi các anh trai của Dina nghe chuyện em mình ạ, thì đã đi trả thù ạ. 이 세겜성 사람들을 다 죽이고요. Hai anh trai này đã giết hết những người ở trong thành Sichem ạ. 뿐만 아니라 그 세겜성에 가서 그 재산을 다 약탈해 오고요. Và không chỉ vậy ạ, mà còn chiếm đoạt những đồ vật ở trong Sichem ạ. 뿐만 아니라 그 세겜성 남자들의 아이들 그리고 아내들을 잡아옵니다. Và không chỉ vậy ạ, họ còn cướp lấy các con và vợ của những người đàn ông ở Sichem ạ. 과하죠, 너무했습니다. Họ đã làm hơi quá, đúng không ạ? 악을 악으로 갚았습니다. Họ đã lấy ác báo ác cả. 물론 여동생이 겁탈 당하는 걸 보면 화가 날 만합니다. Đương nhiên khi mà nhìn vào việc em gái của mình bị cưỡng hiếp ạ, thì đây là cái điều đáng để nổi giận ạ. 근데 거기에 화가 나서 Nhưng mà họ lại nổi giận với điều đấy. 사람들을 죽이고 Sau rồi lại dùng cái điều đấy để giết người ạ. 또 재물을 약탈해 오는 것은 너무 심했습니다. Và rồi chiếm đoạt đồ vật tài sản ạ, đó là điều đang làm quá ạ. 시간이 흘러서 야곱이 이때 일을 이렇게 회상을 합니다. Và thời gian trôi qua thì Jacob đã nhớ về điều này ạ. 창세기 49장 Sáng Thế Ký đoạn 39 ạ. 아니, Đoạn 49 ạ. 6절. Câu 6 ạ. 내 호나 그들의 모의에 상관하지 말지어다. 내 영광아 그들의 집회에 참여하지 말지어다. 그들이 그 분노대로 사람을 죽이고 그 혈기대로 소의 발목 힘줄을 끊었음이로다. Cầu cho tâm hồn cha không thông đồng với chúng, linh hồn cha chẳng kết giao với chúng, vì trong cơn giận dữ chúng đã giết người, trong lúc ngông cuồng chúng cắt nhượng bò đực. 디나의 오빠들이 그 분노대로 그 혈기대로 했다는 거예요. Tức là các anh trai của Dina đã làm mọi thứ trong cơn giận dữ, trong lúc ngông cuồng ạ. 물론 동생의 일로 화가 날 만하지만요. Đương nhiên bởi cái việc của em gái thì đáng để nổi giận ạ. 그 화를 다 쏟아내도 안 되는 겁니다. Nhưng mà nếu như mà đổ hết những cái sự nổi giận đó lên những người kia thì cũng không được ạ. 에베소서 4장 26절에 분을 내어도 죄를 짓지 말며. Ở trong Ephesos đoạn 4 câu 26 có nói là khi anh em nóng giận thì đừng phạm tội ạ. 더 심각한 것은 Nhưng điều nghiêm trọng hơn là đây 디나의 ạ. 오빠들은 악을 악으로 갚았습니다. Đó là các anh trai của Dina đã lấy ác báo ác ạ. 하나님께서는요 아무에게도 악을 악으로 갚지 말라고 하셨어요. Đức Trời đã nói rằng ạ, chớ lấy ác
trả ác cho ai ạ? 아무에게도 악으로 악을 갚지 말고 모든 사람 앞에서 선한 일을 도모하라. Chớ lấy ác trả ác cho ai, phải chú tâm làm điều thiện trước mặt mọi người ạ. 그런데 우리도 디나의 오빠들처럼 행할 수 있습니다. Nhưng mà chúng ta cũng có thể hành động giống như các anh trai của Dina. 이 세상 사람들을 대할 때 왜 속상한 일들이 없겠습니까? Khi mà chúng ta đối diện với thế gian, chẳng nhẽ lại không có những chuyện mà đau lòng hay tổn thương hay sao ạ? 화가 나는 일이 있죠. Có những việc khiến cho mình nổi giận đúng không ạ? 속상한 일이 있죠. Cũng có những việc đau lòng đúng không ạ? 때로는요 너무 참기 힘들 때도 있습니다. Đôi lúc cũng có khi rất khó để nhịn ạ. 근데 그럴 때마다 Nhưng mỗi khi như vậy ạ, 우리가 혈기대로 분노대로 반응한다면요 nếu như mà chúng ta phản ứng trong cơn giận dữ, trong lúc ngông cuồng ạ, 우리도 세겜에 있는 것과 같습니다. thì chúng ta cũng giống như đang ở Sichem ạ. 만약에 우리가 불신자들을 우리 혈기대로 분노대로 대하고 있다면 우리도 세겜에 있는 거예요. Nếu như chúng ta đang đối xử với những người mà mình 우리 em thế. 네, 우리 그러니까 화가 난다고 해서 나도 화를 내고요. Nếu như mà chúng ta nổi cáu mà chúng ta đem theo sự nổi cáu này mà bày tỏ ra. 누가 내게 욕을 한다 그래서 나도 그대로 욕을 하면요. Nếu như mà ai đó chửi mình và mình cũng chửi y lại như vậy à? 그거는 믿음대로 한 게 아니라 내 혈기대로 한 거예요. Thì không phải là mình đang làm theo đức tin mà mình chỉ đang làm theo trong lúc ngông cuồng mà thôi à. 우리가 세겜에 있는 겁니다. Chúng ta thì đang ở Sichem đây ạ. 근데 이게 문제가 됩니다. Nhưng mà đây nó trở thành vấn đề à? 왜냐면요. Bởi vì sao à? 자, 야곱은 원래 세겜 사람이 아니에요. Jacob vốn không phải là người Sichem à? 외지인이에요. Chỉ là người ngoại vùng thôi ạ. 그랬던 야곱이 이제 세겜성 근처에 와서 장막을 짓고 밭을 샀습니다. Nhưng mà một người như Jacob đã đến gần khu vực Sichem, sau đó mua cánh đồng và dựng lều ạ. 원래 외지인들이 들어오면요 토착민들의 관심을 한 몸에 받게 됩니다. Bình thường ạ thì những người ở khu vực khác mà đến thì những thổ dân ở vùng đó sẽ rất là quan tâm để ý ạ. 아마 야곱은 그 세겜성 사람들뿐만 아니라 주변 사람들에게요 굉장한 관심의 대상이 됐을 거예요. Có lẽ rằng Jacob không phải là chỉ trở thành sự quan tâm lớn đối với những người ở Sichem mà còn trở thành sự quan tâm lớn đối với những người ở xung quanh ạ. 세겜성 사람들이요 야곱 뒤에서 이런 담화를 나눴을 겁니다. Có lẽ rằng những người ở trong vùng Sichem lúc đó đã nói những cái điều này sau lưng của Jacob ạ. 아니 이번에 누가 와가지고 저기 세겜성 앞에 장막을 쳤던데요. 누군지 아세요? Hình như là thấy bảo là có ai đó mới đến vùng Sichem này mà dựng lều trại ở đây. Không biết anh có biết đấy là ai không? 야곱이라고 하던데요. Thấy bảo tên là Jacob. 야곱이라는 사람이 밭도 샀대요. Thấy bảo là Jacob còn mua cả cánh đồng rồi đó. 얼마예요? Mua giá bao nhiêu rồi? 은 100이에요. Mua 100 miếng bạc đó. 야, 야곱 돈이 많나 보네요. Hình như là Jacob nhiều tiền đấy. 뿐만 아니라 거기에 단을 쌓았대요. Không phải chỉ vậy ạ. Jacob thấy bảo còn xây cả một cái bàn thờ à? 거기서 하나님을 섬기던 걸 본 사람이 있어요. Thấy có thậm chí là còn có người thấy Jacob thờ phượng Đức Chúa Trời ở đó. 거기서 양을 태우던데요. Và thấy Jacob là thiêu đốt cả chiên ở trên đấy. 네? 양을 태워요? Cái gì? Đốt chiên hả? 아니 양은 가죽을 벗겨서 옷을 입어야지 양을 태워요? Cái gì? Phải lột da của chiên làm áo mặc chứ sao lại đi thiêu chiên làm gì? 아니 양고기를 먹어야지 그걸 태운다고요? Phải ăn thịt chiên chứ sao lại đi thiêu nó? 희한하네. Kỳ ta. 그랬다니까요. Thì thế mới nói. 한번 가서 한번 봐보세요. Ông 안 thử đến. 믿어지면 Nếu không tin thì thử đến đấy mà xem. 분명히 야곱을 두고 이런 이야기가 오갔을 거예요. Kiểu gì có lẽ rằng họ cũng đã nói những cái câu chuyện như thế này về Jacob à. 그런데 그랬던 야곱의 아들들이 세겜성 남자들을 다 죽였습니다. Và dù dẫu vậy nhưng mà các con trai của Jacob đã giết hết những người nam ở Sichem à. 그 야곱의 아들들이 세겜성 사람들의 재산을 다 빼앗아 왔습니다. Và các con trai của Jacob đã cướp mọi tài sản ở Sichem đem về à. 그러면 사람들이 어떻게 생각할까요? Vậy thì người ta sẽ nghĩ gì đấy à? 야, 야곱이란 사람 하나님을 믿는 사람이라고 하던데 참 이상하네. Thấy bảo người là Jacob kia tin Đức Chúa Trời mà sao kỳ vậy ta? 사람을 죽이네. Lại còn đi giết người. 야, 하나님 믿는 사람들하고는 앞으로 상종하면 안 되겠다. Tuyệt đối sau này chúng ta không được gặp những cái người nói chuyện với lại những cái người mà tin Đức Chúa Trời. 이렇게 비난하지 않겠습니까? Chẳng phải là họ sẽ phỉ báng như thế này hay sao ạ? 그러면요 하나님 영광이 가려지는 거예요. Nếu vậy thì vinh quang của Đức Chúa Trời sẽ bị che đi ạ. 전도문이 닫히는 겁니다. Và cái cánh cửa truyền giảng sẽ bị đóng lại ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể làm như vậy ạ. 세상 사람들은요 우리가 교회 다니는 거 다 압니다. Những người ở trên thế gian thì họ đều biết việc chúng ta đi hội thánh à? 가족들이 압니다. Gia đình mình cũng biết à? 회사 사람들이 압니다. Những người ở công ty cũng biết à? 우리가 바르게 신앙생활하면 주변 사람들이 모를 수가 없어요. Nếu như chúng ta sống một đời sống đúng đắn thì những người xung quanh không thể không biết được à? 근데 우리가 신앙을 지키다 보면 억울한 일을 만납니다. Nhưng khi mà chúng ta gìn giữ đức tin thì cũng có những chuyện khiến chúng ta oan ức à? 때로는 화가 날 때도 Đôi 있습니다. lúc cũng có thể khiến mình phải nổi giận à? 그런데 화가 날 때마다 혈기대로
분노대로 반응을 한다면요. Tuy nhiên nếu như mà mỗi khi chúng ta nổi giận, chúng ta lại làm trong lúc cơn giận dữ, chúng ta làm luôn trong lúc ngông cuồng, 주변 사람들이 우리를 보고 하나님을 믿고 싶어 할까요? thì những người xung quanh nhìn vào chúng ta liệu rằng có muốn tin Đức Chúa Trời hay không ạ? 가족들을 전도한다고 하는데 가족들에게 늘 짜증만 냅니다. Chúng ta muốn truyền giảng cho gia đình nhưng mà chúng ta khi mà đối xử với gia đình thì luôn tỏ ra cáu giận, khó chịu à? 그러면 가족들이 정말 나를 보고 하나님을 믿고 싶어 할까요? Nếu vậy thì gia đình khi nhìn mình có muốn tin vào Đức Chúa Trời hay không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 우리도 혈기대로 분노대로 반응하고 있다면 세겜이 있는 거예요. Nếu như chúng ta cũng đang phản ứng theo như trong lúc cơn giận dữ, trong lúc ngông cuồng thì tức là chúng ta đang ở Sichem ạ. 우리의 말과 행동이 제어되지 않고 있다면 우리도 세겜이 있는 거예요. Nếu như chúng ta không đang chế ngự được lời nói và hành động của chúng ta thì tức là chúng ta cũng đang ở Sichem ạ. 우리가 하고 싶은 말 다 하면요 속은 시원할 수 있습니다. Nếu như chúng ta có thể nói hết những điều ở trong lòng mình ra ngoài ạ, vâng, trong lòng mình có thể thoải mái, sảng khoái ạ. 자, 그런데 우리는 기억해야 됩니다. Tuy nhiên có một điều mà chúng ta cần phải ghi nhớ ạ. 사람의 성내는 것이 하나님의 의를 이루지 못함이니라. Sự nóng giận của con người không thể hoàn tất được sự công chính của Đức Trời ạ. 우리가 분노대로 혈기대로 살다 보면 우리에게 그리스도의 향기가 나지 않습니다. Nếu như mà chúng ta làm theo cơn giận dữ, làm trong lúc ngông cuồng thì hương thơm của Đấng Christ sẽ không được lan tỏa ra. 그리스도의 향기는요 화가 나지만 인내할 때 나오는 겁니다. Hương thơm của Đấng Christ sẽ được bày tỏ khi mà chúng ta nhẫn nhịn dù trong hoàn cảnh dễ cáu giận ạ. 그리스도의 향기는요 내 혈기대로 할 수 있지만 하나님께 맡길 때 비로소 나는 거예요. Hương thơm của Đấng Christ sẽ được lan tỏa khi mà chúng ta giao phó lên cho Đức Trời, mặc dù là đó là cái hoàn cảnh có thể khiến cho chúng ta trở nên giận dữ và ngông cuồng. 우리 예수님께서 우리에게 본을 보여주셨습니다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta đã trở thành tấm gương cho chúng ta. 우리 예수님께서는 Đức Chúa Giêsu của chúng ta 욕을 받으시되 대신 욕하지 않으셨습니다. mặc dù khi bị nguyền rủa, Ngài không nguyền rủa lại ạ. 고난을 받으시되 대신 위협하지 않으셨습니다. Lúc đang chịu đau khổ, Ngài không hăm dọa, 오히려 공의로 심판하신 하나님께 부탁하셨어요. nhưng Ngài đã phó thác chính mình cho Đấng phán xét công minh ạ. 그러니까 그리스도의 향기가 나왔던 거예요. Bởi vậy nên mới có thể tỏa ra hương thơm của Đấng Christ ạ. 예수님께서 십자가 돌아가셨을 때요. Khi mà Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá, 양편에 두 강도가 ở 있었습니다. bên cạnh đó đã có hai tên cướp ạ. 그 중에 한 강도는 결국 구원을 받았어요. Và một trong hai tên cướp đó thì cuối cùng đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 어떻게요? Như thế nào ạ? 그도 처음에는 예수님 비난했습니다. Đầu tiên thì họ cũng hai người đấy cũng đều chỉ trích Đức Chúa Giêsu ạ. 그런데 어떻게 그 사람의 마음이 바뀌어서 결국 회개하고 하나님을 믿게 되었을까요? Nhưng rồi sau này, sau người kia lại thay đổi tấm lòng và ăn năn ạ. 십자가에 못 박히시면서 하셨던 예수님의 기도를 들은 거예요. Bởi vì người này đã nghe được thấy lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu lúc bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 아버지여 저들을 사하여 주시옵소서. Lạy Cha, xin tha cho họ. 저들은 자기 하는 일을 알지 Họ 못합니다. không biết việc mình đang làm. 예수님은 자기를 못 박는 사람들을 위해 기도하셨어요. Đức Chúa Giêsu đang cầu nguyện cho những người đóng đinh cho mình ạ, đóng đinh mình ạ. 예수님 한마디면요. 그 사람들 다 심판하실 수도 있습니다. Chỉ bằng một lời nói của Đức Chúa Giêsu thì tất cả những người đó có thể sẽ bị phán xét luôn ạ. 근데 예수님은 분노대로 혈기대로 하지 않으셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã không làm trong lúc nóng giận, trong lúc ngông cuồng ạ. 그러니까 그 예수님의 기도를 듣고 한 사람의 그 죄인 십자가에 못 박힌 강도의 마음이 바뀐 거예요. Bởi lời cầu nguyện đó của Đức Chúa Giêsu mà tấm lòng của một tên cướp đã quay lòng và nhận được sự cứu rỗi ạ. 여러분 분노대로 혈기대로 하는 것은 우리가 원하는 삶이 아닙니다. Từ mọi người, cái việc mà làm trong cơn giận dữ, trong lúc ngông cuồng đó không phải là một đời sống mà chúng ta mong muốn ạ. 주님께 보여드리고 싶은 삶도 아닙니다. Nó cũng không phải là một cái đời sống mà chúng ta muốn cho Chúa thấy ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이제 야곱은요 아들들이 세겜성 사람을 죽였기 때문에 난처해졌습니다. Vì các con trai của Gia-cốp đã giết những người ở Sichem nên là ông cũng đang trở nên rất khó xử ạ. 야곱이 아들들을 혼냈어요. Gia-cốp đã mắng các con trai của mình ạ. 창세기 Chúng ta mở sang Thế Ký, 34장입니다. đoạn 34 ạ. 30절. Câu 30 ạ. 야곱이 시몬과 레위에게 이르되 너희가 내게 화를 끼쳐 나로 이 땅 사람 곧 가나안 족속과 브리스 족속에게 냄새를 내게 하였도다. Gia-cốp nói với Simeon và Levi, các con gây rắc rối cho cha, làm cho cư dân xứ này là người Canaan và người Peresit. 야 너희들 예, 너무한다 덤자. 진짜. Các con thật quá đáng. 야 너희 때문에 내가 지금 큰일 나게 생겼다. Vì các con mà bây giờ cha lớn chuyện rồi, gặp rắc rối rồi. 왜 사람들을 죽이고 그러냐? Tại sao các con lại giết người? 자 그런데 야곱은요 Thế nhưng mà Gia-cốp à, 아들들을 혼내기 전에 먼저 자기를 돌아봐야 했습니다. trước khi mà mắng các con trai của mình thì đáng nhẽ ra ông cần phải nhìn lại bản thân đã. 왜냐하면 Bởi vì 세겜에서 있었던 모든 일의 그 근본을
근원을 제공한 사람이 바로 야곱이에요. Người mà khởi nguồn cho căn nguyên của việc xảy ra tất cả mọi việc xảy ra ở Sichem đó là Gia-cốp à? 하나님은 야곱에게 세겜으로 가라고 하시지 않았습니다. Vì Đức Chúa Trời không phán với Gia-cốp rằng hãy ở Sichem ạ. 근데 자기가 말씀에 불순종해서 세겜으로 갔어요. Nhưng mà Gia-cốp đã không vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời mà đi 야곱이 đến 세겜에 Sichem 가지 ạ. 않았더라면요. Nếu như mà Gia-cốp không đi đến Sichem ạ, 딸 디나가 겁탈을 당하지 않았을 수도 있습니다. thì có thể là con gái Dina của Gia-cốp đã không bị cưỡng hiếp à? 그러면 야곱의 아들들이 원수를 갚지 않았을 수도 있습니다. Và nếu vậy thì có thể là các con trai của Gia-cốp đã không đi trả thù à? 아버지 된 야곱이 하나님께 순종했다면요. Nếu như mà người cha là Gia-cốp đã vâng phục lời của Đức Chúa Trời thì đã không có những chuyện đó à? 자녀들이 험한 꼴을 보지 않았을 수도 있는 거예요. Nếu vậy thì các con đã có thể không gặp phải những cái chuyện như vậy à? 롯이 소돔성에 가지 않았더라면요. Nếu như Lót không đi đến thành Sodom à? 그 두 딸들이 세상의 도리를 쫓아서 아버지와 동침하는 일이 없었을 수도 있습니다. Thì cũng có thể là sẽ không có việc hai con gái chạy theo lẽ đời và đã ăn nằm với cha của mình à? 자녀들에게 있어서 아버지, 부모님의 영향력은 크잖아요. Đối với con cái thì cha mẹ có sức ảnh hưởng rất lớn đúng không ạ? 근데 야곱은 자기를 돌아보지 않았습니다. Nhưng mà Gia-cốp đã không nhìn nhận lại bản thân mình à? 야곱은 아들들에게 지금 잘못을 돌리고 있어요. 아들들만 책망하고 있어요. Nhưng mà Gia-cốp ạ thì lại đang chỉ có đổ lỗi cho các con trai và trách mắng các con trai thôi ạ. 어디에서요? Ở đâu ạ? 세겜에서요. Đây là đang ở Sichem đây ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 어떤 문제가 생기면요. Khi mà có vấn đề gì đó xảy ra, 우리는 먼저는 우리 자신을 돌아봐야 합니다. đầu tiên là chúng ta phải nhìn nhận lại bản thân mình trước ạ. 근데 우리가 세겜에 있을 때는 Nhưng nếu như khi chúng ta ở Sichem ạ, 나를 돌아보기보다는 thì so với việc chúng ta nhìn nhận lại bản thân mình ạ, 환경 탓을 하고 chúng ta sẽ đổ cho hoàn cảnh, 남 탓을 합니다. sẽ đổ tội lỗi tại người khác ạ. 자, 인간관계 갈등이 생겼습니다. Khi mình xảy ra sự mâu thuẫn ở trong mối quan hệ con người với nhau ạ, 부부 사이가 예전 같지 않고 냉랭해졌습니다. mối quan hệ vợ chồng nó không còn được như xưa mà trở nên lạnh nhạt ạ. 자식 때문에 속상한 일이 많아졌습니다. Và vì con cái mà mình bị tổn thương nhiều, 형제자매들과의 갈등 때문에 마음이 너무나 힘이 và 듭니다. vì sự mâu thuẫn với anh chị em mà tấm lòng của mình rất mệt mỏi. 봉사가 너무 버겁습니다. Việc phục vụ thì rất là nặng nề. 회사에서 일을 하는데 어려움이 계속 찾아와요. Làm việc ở công ty nhưng mà liên tục có những khó khăn tìm đến à? 여러분, 그럴 때에 우리 형제자매들은 그 문제의 원인을 어디서 찾고 계십니까? Thưa mọi người, khi có những vấn đề như vậy thì anh chị em của chúng ta sẽ tìm nguyên nhân, căn nguyên của những việc đó ở đâu ạ? 환경 탓, 남 탓만 하고 있다면요, 우리도 세겜에 있는 것과 같습니다. Nếu như chúng ta cũng đang chỉ đổ cho hoàn cảnh, đổ tại người khác thì tức là chúng ta cũng đang ở Sichem ạ. 하나님께서는 말씀하셨습니다. Đức Trời đã phán rằng ạ, 범사의 그를 인정하라. hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con, 그리하면 내 길을 지도하시리라. chính Ngài sẽ san bằng các nẻo con đi. 우리는 어떤 일이 벌어지면 먼저 하나님을 생각해야 합니다. Trước khi mà có việc gì đó xảy ra, trước tiên chúng ta phải suy nghĩ đến Đức Trời ạ. 하나님께서 왜 이런 일을 허락하셨을까? Tại vì sao Đức Trời lại cho phép những điều này xảy ra? 혹시 내게 합당하지 않은 모습들이 있는 게 아닐까? Có khi nào mình đang có cái hình ảnh không đúng đắn hay không? 먼저는 자기를 돌아보고 Trước tiên mình cần phải nhìn nhận lại bản thân mình trước ạ. 먼저는 회개를 할 때입니다. Và trước tiên là mình cần phải ăn năn ạ. 그런 사람이 하나님의 지도하심, 인도하심을 받을 수 있어요. Người đó thì có thể nhận được sự chỉ đạo, sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời ạ. 남 탓, 환경 탓만 하는 모습은요, 내가 원하는 삶이 아닙니다. Cái đời sống mà chỉ đổ cho hoàn cảnh, đổ lỗi cho người khác, đó không phải là đời sống mà chúng ta mong muốn ạ. 우리가 주님께 보여드리고 싶은 삶은 더더욱 아닙니다. Đó cũng càng không phải là đời sống mà chúng ta muốn cho Chúa thấy ạ. 자, 그러면요, Nếu vậy 왜 thì ạ, 야곱은 세겜에서 이렇게 불행한 일을 당했을까요? tại sao Gia-cốp lại gặp phải những chuyện bất hạnh như thế này ở Sichem ạ? 먼저는 야곱은 하나님 말씀에 불순종했습니다. Đầu tiên đó là bởi vì Gia-cốp đã không vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 여러분 기억하십시오. Mọi người hãy nhớ điều này ạ. 하나님께 불순종하는 것이 모든 불행의 시작입니다. Việc không vâng phục Đức Trời là bắt đầu khởi nguồn của tất cả mọi niềm bất hạnh ạ. 창세기 31장 Chúng ta mở sang sáng thế ký đoạn 31 ạ. 13절입니다. Câu 13. Sáng thế ký đoạn 31 câu 13. 창세기 31장 13절. Sáng thế ký đoạn 31 câu 13. 나는 베델 하나님이라 내가 거기서 기둥에 기름을 붓고 거기서 내게 소원하였으니 지금 일어나 이곳을 떠나서 내 출생지로 돌아가라 하셨느니라. Ta là Đức Chúa Trời tại Bê-tên, nơi con đã đổ dầu trên trụ đá và khấn nguyện với ta. Bây giờ con hãy đứng dậy, rời khỏi xứ này và trở về quê cha đất tổ của mình.
야곱이 외삼촌 라반의 집에서 20년 동안 힘들게 일했습니다. Jacob đã làm việc vất vả ở tại nhà cậu của mình là 라반. Laban trong vòng 20 năm ạ. 그때 하나님께서 나타나셔서 야곱에게요, 베델로 돌아가라 하셨어요. Lúc đó Đức Chúa Trời đã hiện ra với Jacob và nói với Jacob rằng hãy quay trở lại, hãy đi lên Bê-tên ạ. 그러면 야곱은 베델로 돌아왔어야 했는데요. Nếu vậy thì đáng lẽ ra Jacob phải quay trở về Bê-tên ạ. 베델이 아니라 세겜에 머물렀습니다. Nhưng mà không phải là Bê-tên, lúc đó Jacob lại ở tại Sichem ạ. 야곱이 하나님 말씀에 불순종한 거예요. Jacob đã không vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 불행이 시작된 Vì 겁니다. thế nên sự bất hạnh đã bắt đầu ạ. 여러분 우리가 기억해 봅시다. Mọi người hãy cùng nhớ ạ. 하나님은요 어떤 분이세요? Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng như thế nào ạ? 우리를 가장 사랑하는 Đức 분이세요. Chúa Trời là đấng yêu thương chúng ta nhất ạ. 하나님은요 우리가 잘 되기를 가장 바라시는 Đức 분이세요. Chúa Trời là đấng mong muốn chúng ta được tốt nhất ạ. 하나님은요 우리가 정말 행복하길 바라시는 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn chúng ta thực sự trở nên hạnh phúc nhất ạ. 그래서 하나님은 우리에게 말씀을 주셔요. Vì thế nên Đức Chúa Trời mới trao lời của Chúa cho chúng ta. 하나님은 우리에게 복음 말씀을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã trao lời tin lành cho chúng ta. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 사람은요 복음을 듣고 깨달을 때 진정한 행복을 얻습니다. Bởi vì khi con người nghe tin lành và thực sự nhận biết thì mới đón nhận được niềm hạnh phúc thực sự ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 복음의 말씀에 순종해서 구원을 받을 때 사람은 가장 행복해요. Khi mà con người nghe bài tin lành và vâng phục ạ thì lúc đó con người trở nên hạnh phúc nhất ạ. 뿐만 아니라 하나님께서는 우리가 구원받은 이후에도 계속 말씀을 주십니다. Không phải chỉ như vậy ạ. Thì sau khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, Đức Chúa Trời cũng liên tục cho chúng ta lời của Chúa ạ. 너무 사랑하셔서요. Vì Ngài rất yêu thương chúng ta. 우리를 너무 아끼셔서요. Ngài rất là quý trọng chúng ta ạ. 신명기 10장 13절에 보면 우리의 행복을 위해서 말씀을 주신다고 하셨어요. Ở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 10 câu 13 có nói rằng Ngài ban lời của Chúa cho chúng ta là vì yêu thương chúng ta. 부모님이 자녀들에게 계속해서 미- 이야기하는 미- 것은요. Khi mà cha mẹ luôn 자녀들에게 이야기하는 것은 cái việc mà cha mẹ nói với con cái 자녀들의 행복을 위해서잖아요. đó là vì hạnh phúc của con cái đúng không ạ? 하나님 더 그러십니다. Đức Chúa Trời càng như vậy hơn ạ. 우리가 하나님 말씀에 불순종하면 그때부터 불행 시작이에요. Khi mà chúng ta không vâng phục Đức Chúa Trời thì từ đó nỗi bất hạnh nó sẽ ập đến ạ. 행복이 없습니다. Và sẽ không có hạnh phúc ạ. 평강이 없습니다. Không có sự bình an ạ. 야곱은 세겜에서 평강이 없었을 거예요. Jacob có lẽ đã không có sự bình an ở Sichem ạ. 하나님 말씀 불순종했거든요. Vì Jacob đã không vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 야곱이 세겜에 머물렀던 두 번째 이유는요. Và lý do thứ hai khiến Jacob ở lại Sichem ạ. 야곱에게 있어서 하나님이 우선순위에서 굉장히 멀리 밀려나 있었습니다. Đó là Jacob đã để Đức Chúa Trời rất ở sau, không phải là ở thứ tự ưu tiên trước nhất của Jacob ạ. 자, 성경을 읽어볼게요. 야곱에게 하나님이 몇 번째였는지 살펴보겠습니다. Mọi người sẽ đọc Kinh Thánh và để xem ạ. Jacob đã để Đức Chúa Trời ở vị trí thứ mấy ạ? 자, 창세기 Sang Thế Ký 33장입니다. đoạn 33 17절에 câu 17 ạ. 자, 하나님이 몇 번째인가 한번 보셔요. Mọi người hãy xem Đức Chúa Trời được đặt ở vị trí thứ mấy ạ? 17절에 Câu 17. 야곱은 숫곳에 이르러 자기를 위하여 집을 짓고 Nhưng Jacob đi đến Sucot, cất 먼저는 cho mình một cái nhà. 야곱에게 있어서 먼저는 자기입니다. 자기를 위하여. Đầu tiên là Jacob làm cho mình vì bản thân mình trước tiên ạ. 그리고 짐승을 위하여 우리간을 지은 고로. Và mấy túp lều cho súc vật. 두 번째가 짐승이었어요. Cái thứ hai ưu tiên ở đây là súc vật ạ. 재산입니다. Là tài sản ạ. 돈이에요. Là tiền ạ. 그리고 나서 Và rồi sau đó ạ, 20절에 câu 20 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 거기 단을 쌓고 그 Tại 이름을 đây, Jacob lập 에렐로헤 một bàn thờ và đặt 이스라엘이라 tên là 하였더라. Elohe Israel. 에렐로헤 이스라엘의 뜻은요. 밑에 하나님, 이스라엘의 하나님이란 뜻이에요. Elohe Israel ở bên dưới có chú thích, có nghĩa là Đức Chúa Trời là Thiên Chúa của Israel ạ. 야곱에 있어서 하나님은 세 번째였어요. Đối với Jacob, Đức Chúa Trời chỉ là ở vị trí thứ ba thôi ạ. 첫 번째가 자기 자신, Vị trí đầu tiên là bản thân mình ạ. 두 번째가 동물의 우리, Thứ 동물. hai là súc vật 세 번째가 하나님이었어요. và thứ ba mới là Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 우리가 여기서 한 가지 확실히 짚고 넘어가야 합니다. Thì mọi người chúng ta nhất định cần phải nắm vững một cái ở đây. 이때 야곱이 하나님을 섬겼습니까? 안 섬겼습니까? Thời điểm này là thời điểm Jacob có thờ phượng Đức Chúa Trời, phục vụ Đức Chúa Trời hay không ạ? 섬겼어요? 안 섬겼어요? Có phục vụ không ạ? 섬겼어요. Có ạ, có thờ phượng ạ. 하나님께 단을 세웠어요. Jacob đã lập một bàn thờ cho Đức Chúa Trời ở đây ạ.
하나님을 섬겼지만 실제로는 하나님을 섬긴 게 아니에요. Mặc dù Jacob đã thờ phượng Đức Chúa Trời nhưng trên thực tế lại không thờ phượng à? 왜냐면요. Bởi vì 하나님을 최우선으로 하지 않는 것은 하나님을 바르게 섬기는 게 아니에요. cái việc mà Jacob không đặt Đức Chúa Trời là ưu tiên trước nhất thì đó không phải là việc thờ phượng đúng đắn à? 내 할 일 다 하고 이것저것 다 하고 하나님을 섬기는 것은 하나님을 섬기는 게 아닙니다. Cái việc mà mình làm hết những cái điều mà mình muốn, làm hết những cái này cái kia rồi mới thờ phượng Đức Chúa Trời thì đó không phải là sự thờ phượng Đức Chúa Trời một cách đúng đắn à? 내가 해야 할 걸 하고 하나님을 섬기는 것은 하나님을 섬기는 게 아니에요. Cái việc mà mình làm, cái việc mình phải làm trước rồi mới thờ phượng Đức Chúa Trời thì đó không phải là thờ phượng Đức Chúa Trời à? 내가 하고 싶은 거 먼저 하고 하나님을 섬기는 것은 하나님을 바르게 섬기는 게 아니에요. Cái việc mà mình làm việc mình muốn làm trước rồi sau đó mới thờ phượng Đức Chúa Trời thì đó không phải là thờ phượng Đức Chúa Trời một cách đúng đắn à? 우리가 하나님을 섬긴다고 하면서 하나님을 멸시할 수도 있습니다. Trong khi chúng ta nói rằng mình thờ phượng Đức Chúa Trời nhưng có thể hành động của mình lại đang coi thường à? 하나님을 우선하지 않으면요. Nếu như chúng ta không có ưu tiên Đức Chúa Trời à? 말라기서에서 하나님께서 이렇게 Ở 말씀하셨습니다. trong Malachi thì Đức Chúa Trời có nói như thế này à? 나를 멸시하는 제사장들아, Hỡi các thầy tế lễ khinh rẻ danh ta. 내가 아비일진데 나를 공경함이 어디 있느냐? Nếu ta là cha thì sự tôn kính dành cho ta ở đâu? 내가 주인일진데 나를 두려워함이 어디 있느냐? Và nếu ta là chủ thì sự kính sợ dành cho ta ở đâu? 왜 너희 육신의 아버지보다 나를 더 섬기지 않느냐? Chẳng phải là các ngươi thờ phượng cha về mặt thể xác của các ngươi còn hơn ta hay sao? 내가 너희 주인이 아니냐? Chẳng phải ta là chủ của các ngươi hay sao? 왜 너희 사장보다 너희 주인보다 나를 더 섬기지 않느냐? Chẳng phải là các ngươi đang thờ phượng chủ của mình hay sếp của mình hơn ta hay sao? 하나님은 우리에게 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 하나님을 사랑하라고 하셨습니다. Đức Trời muốn chúng ta hết lòng, hết sức, hết linh hồn mà kính mến Đức Trời à? 무리한 요구처럼 들리십니까? Mình có nghe cái lời yêu cầu này giống như một lời yêu cầu quá không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 하나님께서 먼저 가장 귀한 것을 우리에게 주셨어요. Vì Đức Trời đã ban điều quý giá nhất cho chúng ta rồi ạ. 무엇을요? Đó là gì ạ? 독생자를요. Đó là con trai độc nhất ạ. 예수님께서 우리에게 가장 귀한 것을 먼저 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đó chính là điều tốt nhất cho chúng ta rồi ạ. 무엇을요? Đức Chúa Giêsu đã ban điều tốt nhất cho chúng ta đó là gì ạ? 생명을요. Đó là sự sống ạ. 하나님께서 먼저 우리를 아주 극진히 섬기셨습니다. Đức Trời đã phục vụ chúng ta một cách tốt nhất ạ. 여러분, 우리 그리스도인들은 그 하나님의 사랑을 깨달은 사람들이에요. Cơ đốc nhân chúng ta là những người đã nhận biết được tình yêu thương của Đức Trời đó à. 그럼에도 불구하고 Mặc dù giống vậy à. 하나님께서 내 우선순위에서 계속 밀리고 있다면 Nếu như chúng ta đang liên tục đẩy Đức Trời ra khỏi vị trí ưu tiên trước nhất à, 그건 세겜에 있는 것과 같습니다. thì đó giống như việc chúng ta đang ở Sichem à. 하나님을 멸시하고 있는 거예요. Tức là chúng ta đang coi thường Đức Trời đấy à. 우리가 원하는 삶이 아니에요. Đấy không phải là đời sống mà chúng ta mong muốn à. 하나님께 보여드리고 싶은 삶도 아니에요. Và đó cũng không phải là đời sống mà chúng ta muốn cho Đức Trời thấy à. 하루 일상에서 말씀을 듣고 읽는 게 우선순위가 아닙니다. Đó không phải là cái thứ tự cần ưu tiên trong cái việc đọc hay là nghe lời Kinh Thánh đầu tiên trong ngày à. 교제 오는 게 우선순위가 아닙니다. Cái việc mà đến thông công không phải là thứ tự ưu tiên đầu tiên à. 봉사하는 게 우선순위가 아니에요. Cái việc mà phục vụ ở đây cũng không phải là thứ tự cần ưu tiên đầu tiên à. 그건 우리가 세겜에 있는 거예요. Cái đó là việc chúng ta đang ở Sichem à. 하나님 앞에 합당하지 않은 거예요. Nó không có đúng đắn trước mặt Đức Trời à. 하나님은 3등입니다라는 시가 있는데 제가 읽어드릴게요. Có một bài thơ đó là Đức Trời ở vị trí thứ ba, thầy sẽ đọc cho mọi người ạ. 1등은 하고 싶은 일, Việc mà tôi muốn đứng nhất. 2등은 해야 하는 일, Em xin phép dịch lại vị trí số 1 đó là việc mà tôi muốn làm, vị trí số 2 là việc tôi phải làm. 3등은 하나님을 만나는 일. Việc thứ ba là gặp Đức Chúa Trời. 하고 싶은 일 다 하고 해야 하는 일 다 마치고 그 후에 여유가 있으면 하나님을 만나 줍니다. Sau khi mà tôi làm những việc tôi muốn làm, những việc mà tôi phải làm thì sau đó khi mà có thảnh thơi rồi tôi mới gặp Đức Chúa Trời. 하나님은 3등입니다. Đức Trời đứng ở thứ ba. 어려운 일이 생길 때도 하나님은 3등입니다. Khi mà gặp việc khó khăn thì Đức Trời cũng chỉ là thứ ba. 내 힘으로 한번 해보고 Đầu tiên là tôi thử làm bằng sức của mình. 그래도 안 되면 가까이 있는 사람들에게 도와달라고 하고 Và nếu vậy mà vẫn chưa được thì tôi sẽ nhờ người ở bên cạnh. 그래도 안 되면 하나님을 부릅니다. Và nếu như mà dẫu vậy vẫn không được thì lúc đấy tôi mới gọi Đức Trời. 하나님은 나에게 3등입니다. Đức Trời với tôi chỉ là thứ ba. 그런데 하나님께 나는 1등입니다. Nhưng mà đối với Đức Trời tôi luôn là số 1. 무슨 일이 있어도 내가 부르기만 하면 도와주십니다. Dù có chuyện gì khi mà tôi kêu cầu Chúa sẽ giúp đỡ. 내가 괴로워할 때는 만사를 제쳐놓고 달려오십니다. Khi tôi gặp đau đớn khó khăn thì Chúa sẽ bỏ mọi sự và chạy đến với tôi trước tiên. 아무도 내 곁에 없다라는 생각이 들 때
khi mà tôi suy nghĩ rằng không có một ai ở bên cạnh mình. 홀로 내 곁에 오셔서 나를 위로해 주십니다. Một mình Ngài lặng lẽ đến bên tôi và an ủi tôi. 하나님께 있어서 나는 언제나 Đối 1등입니다. với Đức Chúa Trời tôi luôn là số 1. 나도 하나님을 1등으로 생각하면 좋겠습니다. Ước gì tôi cũng suy nghĩ Đức Chúa Trời là số 1. 만사를 제쳐놓고 만나고 Tôi muốn gặp gỡ, tôi muốn bỏ mọi thứ và luôn để gặp Đức Chúa Trời đầu tiên. 작은 고비 때마다 먼저 하나님께 손을 내밀고 싶습니다. Và tôi muốn xòe bàn tay của mình ra với Đức Chúa Trời khi mà gặp phải những khó khăn dù nhỏ thôi. 나도 하나님을 1등으로 모시고 싶습니다. Tôi muốn đặt để Đức Chúa Trời cũng là số 1 đối với tôi. 늘 나를 먼저 사랑하시는 하나님을 나도 먼저 사랑하고 싶습니다. Tôi muốn yêu thương Đức Chúa Trời trước giống như Ngài đã luôn yêu thương tôi trước. 최근에 형제자매님들께 하나님은 몇 등이세요? Đối với anh chị em của chúng ta gần đây nhất thì Đức Chúa Trời là vị trí số mấy ở trong mình ạ? 우리 형제자매님들은 하나님을 어떻게 섬기고 Các 계십니까? anh chị em của chúng ta đang phục vụ Đức Chúa Trời như thế nào ạ? 야곱은 먼저는 자기 장막, Gia-cốp thì đặt để cái lều của mình là đầu tiên à? 그 다음에는 짐승을 위한 우리, Rồi sau đó là chuồng của những con súc vật à? 그리고 마지막에 Và 하나님이었어요. rồi mới là Đức Chúa Trời à? 그러니까 삶에 문제가 생기는 Vì thế 거예요. nên đời sống của Gia-cốp đã gặp vấn đề à? 세겜입니다. Đó là Sichem à? 그리고 또 이 야곱은요 말과 행동이 달랐어요. Và lời nói cũng như hành động của Gia-cốp đã khác nhau à? 하나님이 3등이니까요 하나님을 인식하지 못합니다. Vì Đức Chúa Trời chỉ là ở số 3 thôi nên là Gia-cốp không có nhận thức được về Đức Chúa Trời à? 그러니까 말과 행동이 달라요. Lời nói và hành động khác nhau à? 분명히 야곱이 형한테는요 세겜으로 간다 그래, 아니 베델로 간다 그랬어요. Rõ ràng Đức Chúa Trời đã nói với Gia-cốp là phải đi 아니요, đến. 야곱이 형 에서에게는 베델로 간다 그랬어요. Rõ ràng là Gia-cốp nói với anh trai của mình là Ê-sau là sẽ lên Bê-tên ạ. 세일로 간다 그랬습니다. 죄송합니다. 세일로. Thầy xin lỗi ạ, là đi đến Seir ạ. 근데 가지 않았어요. Nhưng mà Gia-cốp đã không đi đến đó à? 그리고 세겜으로 갔어요. Và ông đã đi đến Sichem ạ. 말과 행동이 다른 거예요. Lời nói và hành động của Gia-cốp thì khác nhau à? 간증과 생활이 다른 거예요. Lời làm chứng và đời sống thì khác nhau à? 하나님을 인식하지 못하고 있는 겁니다. Không có nhận thức được về Đức Chúa Trời à? 그러니까 세상을 가까이 하게 되고요. Vì thế nên mới gần với thế gian à? 그러니까 세겜으로 가는 겁니다. Vì thế nên mới đi đến Sichem à? 여러분 하나님께 불순종하면 우리도 세겜으로 갑니다. Thưa mọi người, nếu như không vâng phục lời của Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng sẽ đi đến Sichem à? 하나님이 우리에게 3등이면 우선순위에서 멀어지면 우리도 세겜으로 갑니다. Nếu như mà Đức Chúa Trời không phải là vị trí số thứ nhất ở trong đời sống của chúng ta và cái vị trí này nó cứ liên tục bị đẩy lùi lại thì chúng ta cũng sẽ đi đến Sichem à? 우리의 간증과 삶이 맞지 않으면 우리도 세겜으로 갑니다. Đời sống của chúng ta, lời làm chứng của chúng ta mà khác nhau thì chúng ta cũng có thể đi đến Sichem à? 세겜에서 세상 것에 붙잡히는 거예요. Chúng ta bị những cái của thế gian, những cái ở Sichem nắm giữ lấy à? 세겜에서요 혈기대로 분노대로 행하는 거예요. Và mình sẽ làm trong cơn giận dữ trong lúc ngông cuồng mà làm à? 원하지 않는 일들이 계속 일어나는 겁니다. Ta sẽ liên tục xảy ra những chuyện mà mình không muốn à? 그러면서도 환경 탓을 하고 남 탓을 하게 되는 거예요. Nếu vậy, dẫu vậy nhưng mà mình vẫn cứ đổ lỗi cho hoàn cảnh, đổ lỗi cho người khác à? 세겜입니다. Đó là Sichem à? 자, 이제 야곱은 세겜에서 큰 위기를 맞았습니다. Lúc này Gia-cốp đã gặp phải cái cơn nguy lớn ở Sichem à? 그때 하나님께서 야곱에게 나타나셨어요. Lúc đó Đức Chúa Trời đã hiện ra với Gia-cốp à? 하나님께서는 야곱의 위기 때마다 나타나 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã hiện ra với Gia-cốp mỗi khi ông gặp nguy hiểm à? 늘 야곱을 도와주셨던 하나님께서요. Đức Chúa Trời đứng luôn giúp đỡ Gia-cốp à? 세겜에서 위기를 받은 야곱에게도 나타나셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã hiện ra với Gia-cốp khi ông gặp nguy hiểm ở Sichem à? 창세기 35장 Sang thế ký đoạn 35 à? 1절입니다. Câu 1 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 하나님이 야곱에게 이르시되 일어나 베들로 올라가서 거기 거하며 내가 내 형 에서의 낯을 피하여 도망하던 때에 내게 나타났던 하나님께 거기서 단을 쌓으라 하신지라. 예. 하나님께서 야곱에게 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã phán với lại Gia-cốp à? 세겜에 있지 말고 일어나 베들로 올라가라. Đừng có ở Sichem nữa mà hãy đi lên Bê-tên 거기 거하고 và ở đó 거기서 단을 쌓아라. rồi hãy lập ở đó một bàn thờ. 자, 그러면 야곱이 예전에 베델에 한번 머물렀다라는 뜻인데 베델에서 무슨 일이 있었을까요? Ở đây có nghĩa là trước đây Gia-cốp đã từng ở Bê-tên, vậy thì rốt cuộc ở Bê-tên này đã có chuyện gì xảy ra? 자, 창세기 찾겠습니다. Chúng ta cùng tìm trong sách Sáng Thế Ký 28절. đoạn 28 à? Sáng Thế Ký đoạn 28 à? 19절에 Câu 19 à?
그곳 이름을 베델이라 하였더라. Ông đặt tên nơi này là Bê-tên. 예. 근데 이때는요, 이제 야곱이 형 에서를 피해서 도망가던 때예요. Đây là cái thời điểm mà Jacob đang chạy trốn anh trai của mình là Esau à. 야곱이 아버지를 속이고 형을 속여서 장자 축복을 받아냈습니다. Jacob đã lừa cha, lừa anh để cướp lấy cái sự chúc phước về quyền con trưởng nam à. 야곱은 하나님 축복을 너무나 사모했거든요. Jacob rất khao khát sự chúc phước của Đức Chúa Trời à. 근데 형 에서가 그걸 알고 동생을 죽이려고 했어요. Và sau khi mà Esau biết chuyện này nên đã đuổi giết Jacob à. 그래서 야곱이 도망갔을 Vì 때입니다. thế nên lúc này Jacob đang chạy trốn à. 자, 그런데 그때 야곱이 베델에서 무엇을 봤냐면요. Nhưng mà lúc này ở tại Bê-tên Jacob đã thấy điều gì à? 12절 Câu 12 à. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 꿈에 본즉 사닥다리가 땅 위에 섰는데 그 꼭대기가 하늘에 닿았고 또 본즉 하나님의 사자가 그 위에서 오르락 내리락 하고 사다리가 있는 거예요. Ông thấy có một cái cầu thang à? 땅에서부터 하늘까지 Nối liền từ đất lên trời. 예, 땅과 하늘을 이어주는 사다리가 있는 겁니다. Ông thấy cái thang nối liền giữa đất và trời à? 예, 사다리는 내가 도저히 올라갈 수 없는 곳을 올라가게 도와주잖아요. Cái thang là công cụ giúp cho chúng ta có thể lên ở cái vị trí mà chúng ta không thể nào mà lên được, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 이 사다리는 예수님을 의미합니다. Cái thang này chính là ý nghĩa về Đức Chúa Giêsu à? 죄인으로 태어난 우리는 결코 우리 힘으로 천국에 갈 수가 없어요. Chúng ta những người sinh ra là tội nhân thì tuyệt đối không có thể nào mà lên được thiên đàng à? 근데 예수님께서 십자가에 달려 죽으심으로 Nhưng bởi việc Đức Chúa Giêsu đã chết trên thập tự giá, 우리 모든 죄를 다 피로 씻어 주시고 Ngài rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta bằng huyết của Ngài, 천국에 갈 수 있는 길을 열어 주셨어요. mà con đường đi vào thiên đàng đã được mở ra. 그래서 죄인은 예수님을 통해서 천국에 갈 수 Bởi 있습니다. vậy nên tội nhân có thể đi vào thiên đàng thông qua Đức Chúa Giêsu à? 베델에서 그 사닥다리 그 예수님을 만난 거예요. Jacob đã gặp Đức Chúa Trời, gặp Đức Chúa Trời ở Bê-tên à? 그리고 거기서 하나님 말씀을 들었습니다. Và ông đã được nghe lời của Đức Chúa Trời ở đó à? 13절 Câu 13. 또 본즉 여호와께서 그 위에 서서 가라사대 Kia, Đức Giê-hô-va đứng trước mặt ông và phán: 나는 여호와니. Ta là Giê-hô-va, Đức Chúa Trời. 15절 Câu 15. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 너와 함께 있어 내가 어디로 가든지 너를 지키며 너를 이끌어 이 땅으로 돌아오게 할지라 내가 내게 허락한 것을 다 이루기까지 너를 떠나지 아니하리라 하신지라. 예. 야곱은 베델에서 사닥다리 위에서 말씀하셨는 하나님을 만났어요. Jacob đã gặp Đức Chúa Trời đứng phán với mình khi đang đứng ở trên cầu thang này. 하나님 말씀을 들었습니다. Ông đã được nghe lời của Đức Chúa Trời à? 하나님의 함께하심을 깨달았습니다. Ông đã nhận biết được việc Đức Chúa Trời ở cùng với mình. 거기서 야곱은요 하나님께 단을 쌓습니다. Jacob đã xây một bàn thờ cho Đức Chúa Trời à? 하나님을 섬겼다는 거예요. Tức là ông đã thờ phượng Đức Chúa Trời à? 여러분 우리에게도 베델이 있습니다. Đối với chúng ta cũng có Bê-tên à? 예수님을 처음 만났을 때 Đó là lúc mà chúng ta lần đầu tiên gặp Đức Chúa Giêsu. 나 대신 십자가에서 돌아가신 예수님을 처음 만났을 때 Đó là lúc mà chúng ta lần đầu tiên gặp Đức Chúa Giêsu đấng chịu chết thay cho mình. 그리고 그때 하나님의 말씀을 음성을 들었습니다. Và lúc đó chúng ta đã được nghe thấy âm thanh lời của Chúa à? 하나님의 말씀이 처음 들렸습니다. Đó là lần đầu tiên mình được nghe lời của Đức Chúa Trời à? 그 말씀을 깨달았습니다. Và chúng ta nhận biết được lời đó à? 우리 형제자매들은 요즘 말씀이 읽히십니까? Dạo gần đây anh chị em mình có đọc được lời của Chúa không ạ? 말씀이 잘 들리시나요? Mình có nghe được lời của Chúa không ạ? 듣고 읽은 말씀이 깨달아지십니까? Mình có nhận biết được những lời của Chúa mà mình đọc mình nghe không ạ? 예, 그러면 베델이에요. Như vậy thì tức là đang ở Bê-tên à? 그렇지 않다면 Còn nếu như không được vậy à? 베델이 아닌 거예요. Tức là mình không phải đang ở Bê-tên à? 우리는 베델로 올라가야 합니다. Chúng ta phải đi lên Bê-tên à? 베델은요 하나님의 나와 함께 하심을 깨닫는 곳이에요. Bê-tên là nơi mình nhận biết Đức Chúa Trời ở cùng với mình à? 야, 하나님께서 정말 나와 함께 하시는구나. À, hóa ra Đức Chúa Trời thực sự ở cùng với mình. 16절에 Câu 16 à? 야곱이 잠이 깨어 가로되 여호와께서 과연 여기 계시거늘 내가 알지 못하였도다. Jacob thức giấc và nói: Thật, Đức Giê-hô-va đang ngự tại nơi này mà tôi không biết. 하나님이 나와 함께 하심을 알게 되는 곳이 베델입니다. Nơi mà nhận biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình đó chính là Bê-tên à? 그게 너무 감사해서 하나님께 자원하는 마음으로 단을 쌓았던 곳이 베델입니다. Và bởi vì biết được điều đó và rất cảm tạ nên tự nguyện xây dựng bàn thờ cho Đức Chúa Trời ở đó, và nơi đó chính là Bê-tên à? 하나님만 섬기겠다고 결심하고 각오하는 거예요. Tức là ông quyết tâm rằng chỉ có yêu thương và thờ phượng Đức Chúa Trời, mình Đức Chúa Trời mà thôi. 자, 그런데 이것도 되게 놀랍습니다. Nhưng mà một điều kinh ngạc ở đây à? 자, 야곱은 지금 Jacob, 도망 나왔을 때예요. đây là thời điểm ông đang chạy trốn à?
혼자예요. là một mình thôi à? 외로워요. Rất cô đơn à? 두려워요. Rất sợ à? 자기에게 아무것도 없어요. Và ông không có gì cả. 세겜에서는 가족들도 있었어요. Ông cũng có gia đình ở Sichem à? 돈도 있었어요. Ông cũng có tiền à? 집도 있었어요. Cũng có nhà. 베델에서는요. Nhưng ở Bê-tên à? 혼자예요. Là một mình. 가족도 없어요. Không có gia đình. 돈도 없어요. Không có tiền à? 집도 없어요. Không có nhà. 그런데 Thế nhưng à? 자원에서 하나님을 섬겼어요. Ông đã tự nguyện phục vụ Đức Chúa Trời, thờ phượng Đức Chúa Trời à? 베델입니다. Đây là Bê-tên à? 우리에게도 베델이 있었습니다. Chúng ta cũng có Bê-tên à? 아무것도 내게 없었지만 Mặc dù chúng ta không có gì cả. 그 주님의 은혜가 너무 감사해서 Nhưng bởi vì lòng rất cảm tạ ân điển đó của Chúa à? 자원하는 마음으로 봉사했던 때가 Mà 있었습니다. có thời điểm mà chúng ta muốn phục vụ với lòng tự nguyện à? 아무도 알아주지 않았어도 Cho dù là không ai biết đến việc mình làm à? 주님의 은혜가 너무 감사해서 Nhưng mình rất cảm tạ ân điển của Chúa à? 자원해서 봉사하고 또 봉사했을 때가 Nên 있었습니다. là có lúc mình đã phục vụ một cách tự nguyện rồi cứ phục vụ à? 나 같은 사람을 구원해 주신 그 은혜가 너무 커서 Bởi vì ân điển, cái lòng cảm tạ về ân điển mà Chúa đã cứu vớt một người như mình rất lớn à? 힘들지만 Nên mặc dù mệt à? 형편은 어렵지만 Hoàn cảnh khó à? 주님을 섬겼을 때가 있었습니다. Nhưng mà có lúc mà mình vẫn phục vụ Chúa à? 베델입니다. Đó là Bê-tên à? 우리에게도 베델이 Chúng 있었습니다. ta cũng đã có Bê-tên à? 베델에서는 아무것도 없었지만 마치 모든 것을 가진 마음이었습니다. Ở Bê-tên mặc dù không có gì cả, nhưng tấm lòng của chúng ta dường như là có tất cả và không thiếu gì à? 혼자서 봉사했지만 외롭지 않았습니다. Mặc dù mình phục vụ một mình nhưng mình cũng không cô đơn à? 오히려 봉사할 수 있음에 감사했습니다. Mà ngược lại mình cảm tạ vì mình được phục vụ à? 현실은 답답했지만 Mặc dù hiện thực thì bức bối à? 하나님을 의지함으로 견딜 수 있었습니다. Nhưng bởi việc dựa dẫm vào Đức Trời mà có thể vượt qua, chịu đựng được à? 우리에게도 베델이 있었습니다. Chúng ta cũng đã có Bê-tên à? 우리는 늘 베델에 머물러야 합니다. Chúng ta phải luôn ở Bê-tên à? 우리 형제 자매님들은 지금 베델에 계십니까? 세겜에 계십니까? Anh chị em của chúng ta đang ở Bê-tên hay ở Sichem à? 여러분 하나님께서는요. 좀 우리가 뭐라? 늘 베델에 머물길 원하세요. Đức Trời mong muốn chúng ta luôn ở Bê-tên à? 그래서 세겜에서 방황하고 있던 야곱에게 하나님이 나타나셨습니다. Nên Đức Trời đã hiện ra với Gia-cốp, một người đang không biết phương hướng gì ở Sichem à? 야곱 이제 베델로 올라가라. Gia-cốp, bây giờ con hãy đi lên Bê-tên. 더 이상 방황하지 마. Con đừng có không mà mơ mộng, con đừng có không biết đường mà ở đây nữa. 다시 시작하자. Hãy bắt đầu lại. 처음부터 다시 시작하자. Hãy bắt đầu lại từ đầu. 베델로 올라가라. Hãy quay lên Bê-tên. 그렇게 부르시는 거예요. Ngài kêu gọi như vậy. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy à? 우리가 세상에서 헤맬 때요. Khi mà chúng ta đang không biết đường gì ở trên thế gian à? 우리가 혈기대로 분노대로 살아가고 있을 Khi 때 mà chúng ta đang sống theo sự phẫn nộ và nóng giận ngông cuồng của 하나님이 mình à? 나의 우선순위에서 많이 멀어져 있을 때에 Khi mà Đức Chúa Trời ở xa với cái sự ưu tiên trước nhất trong mình à? 하나님은 우리 마음을 일깨워 주세요. Đức Chúa Trời làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta à? 베델로 올라가라. Hãy đi lên Bê-tên. 다시 시작하자. Hãy bắt đầu lại. 예, 우리는 베델로 올라가야 합니다. Chúng ta phải đi lên Bê-tên à? 베델로 올라가기 위해서 필요한 게 있습니다. Để lên Bê-tên cần có một cái à? 창세기 35장 Sáng thế ký đoạn 35 à? 3절 Câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리가 일어나 베델로 올라가자 나의 환난 날에 내게 응답하시며 나의 가는 길에서 나와 함께하신 하나님께 내가 거기서 단을 쌓으려 하노라 하매 우리가 일어나 베델로 올라가자. Chúng ta hãy chuẩn bị đi lên Bê-tên. 예, 야곱은 회개했습니다. Gia-cốp đã ăn năn à? 자기 잘못을 깨달았습니다. Ông đã nhận biết ra điều mà mình đã làm sai à? 여러분 모든 축복은요 Thưa mọi 회개에서 người, 출발합니다. mọi sự chúc phúc là đến từ sự ăn năn à? 회개는 빠르면 빠를수록 좋습니다. Ăn năn càng sớm càng tốt à? 사람이 망하는 것은 결국 회개하지 않아서 망하는 거예요. Cái việc mà con người bị hủy hoại cuối cùng là do bởi vì không ăn năn nên mới bị hủy hoại à? 사람들이 지옥 가는 것도 죄가 많아서가 아닙니다. Việc con người phải đi xuống địa ngục cũng không phải vì có nhiều tội mà phải đi xuống địa ngục à? 하나님 앞에 자기 죄를 회개하지 않아서 Mà bởi vì bản thân không có ăn năn về tội lỗi của mình với Đức Chúa Trời. 그래서 망하는 Bởi 거잖아요. vậy nên mới bị hủy hoại đúng không ạ? 우리 그리스도인들도 그렇습니다. Cơ đốc nhân của chúng ta cũng như vậy à? 우리가 불행해지는 이유는 Lý do mà chúng ta trở nên bất hạnh à? 고난이 많아서가 아니에요. Không phải vì mình nhiều khổ nạn đâu à? 회개하지 않아서예요. Mà vì mình không ăn năn à? 우리는 회개해야 합니다. Chúng ta phải ăn năn à? 회개하는 사람에게 평강이 있습니다. Người mà ăn năn thì có sự bình an à? 회개하는 사람이 축복의 길로 들어갈 수 있는 Người 거예요. mà ăn năn thì có thể đi vào trong con đường được phước à? Được 야곱은 chúc phúc à? 회개했습니다. Gia-cốp đã ăn năn à? 자, 그런데 결심만 하는 건 회개가 아니에요. Nhưng không phải chỉ quyết tâm không là ăn năn à? 결심은 회개의 출발이고요. Quyết tâm à? Nó chỉ là sự khởi đầu của ăn năn à? 회개는 그 결심에 맞는 행동을 하는 거예요. Và cái sự ăn năn đó nó sẽ dẫn đến hành động à? 2절에 Câu 2 à?
야곱이 이에 자기 집 사람과 자기와 함께한 모든 자에게 이르되 너희 중에 이방 신상을 버리고 자기를 정결케 하고 의복을 바꾸라. Gia-cốp bảo người nhà và những người đi với ông, hãy dẹp bỏ các tượng thần ngoại bang khỏi các ngươi, thanh tẩy chính mình và thay quần áo. 여러분, 우리가 베델로 올라가기 위해서는 꼭 꽁꽁 숨겨둔 우상을 버려야 합니다. Thưa mọi người, để chúng ta có thể đi lên Bê-tên thì chúng ta phải vứt bỏ một cách triệt để những cái thần tượng mà chúng ta đã gói ghém kỹ ở trong lòng ạ. 다른 사람들 아무도 모르게 이렇게 자기만 알고 있는 그 붙잡고 있는 우상을 버려야 합니다. Mình phải bỏ đi những cái thần tượng mà mình đã nắm giữ mà không ai biết đến à. 내가 하나님보다도 관심을 갖고 있는 그것 버려야 합니다. Mình phải bỏ đi cái mà mình đang quan tâm hơn Đức Chúa Trời à. 내가 하나님보다 더 자주 보고 사랑하는 그것 버려야 합니다. Cái mà mình thường xuyên nhìn và yêu thương hơn Đức Chúa Trời, mình phải bỏ cái đó đi à. 내가 우상을 가지고 있을 때까지는 Cho đến khi mà mình cứ mang theo cái thần tượng này à, 정결케 될 수가 없습니다. thì mình sẽ không có thể trở nên thanh sạch, tinh khiết được à. 예, 이 야곱의 가족들이 우상을 상수리 나무 아래 묻었습니다. Gia đình của Gia-cốp đã chôn những cái tượng thần ngoại bang này ở dưới gốc cây à. 상수리 나무는 십자가를 의미해요. Cái cây này là tượng trưng cho thập tự giá à. 우리도 십자가 아래에 나의 모든 우상을 묻어야 합니다. Chúng ta cũng cần phải chôn vùi mọi cái thần tượng của mình ở dưới thập tự giá à. 우리가 우상을 붙잡고 있으면서 십자가도 붙잡을 수는 없는 거예요. Nếu như chúng ta trong khi đang nắm giữ lấy những tượng thần thì không có thể nắm giữ lấy thập tự giá được à. 둘 중에 하나만 붙잡을 수 있어요. Mình chỉ có thể nắm giữ một trong hai thôi à. 근데 우리가 십자가를 버릴 수는 Nhưng 없잖아요. mà chúng ta không có thể vứt bỏ thập tự giá được, đúng không ạ? 우상을 버려야 합니다. Vậy thì mình phải bỏ tượng thần à. 그리고 십자가 아래서 우리가 버리지 못할 것은 아무것도 없습니다. Và không có điều gì là chúng ta không có thể bỏ được ở dưới thập tự giá. 나를 사랑하신 그 하나님의 사랑을 생각하면요. Nếu như mà mình nghĩ đến tình yêu thương của đấng mà đã yêu thương mình, 내가 버리지 못할 것은 없습니다. thì không có điều gì là mình không bỏ được à. 우리는 우상을 버려야 합니다. Chúng ta phải bỏ đi tượng thần à. 그래야 베델로 돌아갈 수 있어요. Phải thế thì mới quay trở về Bê-tên được à. 그리고 야곱은 가족들에게 의복을 바꾸라고 했습니다. Và Gia-cốp đã nói với gia đình là hãy thay áo quần à. 옷은 사람들이 봤을 때 바로 보이는 거예요. Áo là cái mà đầu tiên mà con người thấy à. 새 옷을 입고 오면 주변 사람들이 말하잖아요. 새 옷 사셨네요. Khi mà mặc áo mới thì người khác sẽ để ý ngay là có mua áo mới à. 주변 사람들이 금방 압니다. Những người xung quanh sẽ biết ngay à. 의복을 바꾼다라는 것은 Cái việc mà thay áo quần ở đây à, 삶의 모습이 바뀌는 거예요. có nghĩa là thay đổi cái hình ảnh sống à. 세상 사람들이 봤을 때 뭔가 다른 거예요. Những người thế gian nhìn vào là thấy là hình như là có cái điều gì đó thay đổi. 그리스도인은 달라야 합니다. Cơ đốc nhân phải khác à. 여러분, 우리는요 세상 사람들과 보는 게 달라야 합니다. Thưa mọi người, cái mà chúng ta 세상 사람의 우리를 볼 때. 아니요, 세상 사람들이 보는 것과 우리가 보는 건 달라야 합니다. Thưa mọi người, những cái mà những người thế gian nhìn và những cái mà chúng ta nhìn phải khác nhau à. 세상 사람들이 듣는 것과 우리가 듣는 건 달라야 합니다. Những cái mà những người thế gian nghe và những cái mà chúng ta nghe phải khác nhau à. 세상 사람들이 하는 것과 우리가 행하는 건 달라야 합니다. Những cái mà người thế gian làm và chúng ta làm phải khác nhau à. 우린 달라야 돼요. Chúng ta phải khác à. 그리스도인이니까요. Bởi vì chúng ta là cơ đốc nhân à. 우리는 예수님을 닮아야 합니다. Chúng ta phải trở nên giống với Đức Chúa Giêsu. 우리는 믿음의 선진들을 닮아야 Chúng ta 합니다. phải trở nên giống với những bậc tiền bối về mặt đức tin à. 여러분, 나의 삶의 모습과 예수님의 삶의 모습에 얼마나 공통점이 있을까요? Thưa mọi người, hình ảnh đời sống của chúng ta với hình ảnh đời sống của Đức Chúa Giêsu giống nhau khoảng bao nhiêu à? 회개하고 우상을 버릴 때 비로소 우리 삶의 모습이 달라집니다. Khi mà chúng ta ăn năn và bỏ đi tượng thần thì hình ảnh đời sống của chúng ta mới trở nên thay đổi à? 우리의 삶의 모습이 더디다면, Nếu như cái hình ảnh sống của chúng ta nó 삶의 đang 변화가 더디다면 chậm, có cái sự thay đổi chậm à? 내가 우상을 붙잡고 있는 거예요. Thì tức là chúng ta đang nắm giữ lấy cái tượng thần này à? 버리지 않고 있는 거예요. Chúng ta đang không bỏ nó đi à? 그러면 삶의 모습은 변화되지 Nếu vậy 않습니다. thì hình ảnh đời sống của mình sẽ không có sự thay đổi à? 자, 야곱은 야곱. 하나님의 부르심에 응답해서 베델로 돌아갔습니다. Đã ứng đáp lời kêu gọi của Đức Trời và đã đi lên Bê-tên à? 그러니까 하나님이 복을 주셔요. Vì thế nên Đức Trời đã cho phước à? 35장 9절 Đoạn 35 câu 9 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 야곱이 밧단 아람에서 돌아오매 하나님이 다시 야곱에게 나타나사 그에게 복을 주시고 베델로 돌아왔을 때 하나님이 야곱에게 복을 주셨습니다. Khi mà Gia-cốp quay trở lại Bê-tên, Đức Trời đã ban phước cho Gia-cốp à? 이 복이 무엇이었을까요? Phước này là phước gì à? 돈을 더 주셨을까요? Có phải là Đức Trời ban cho thêm tiền không ạ? 건강을 회복시켜 Hay 주셨을까요? Đức Trời hồi phục sức khỏe cho à? 아닙니다. Không à? 하나님이 야곱에게 주시는 복은요. Phước mà Đức Trời ban cho Gia-cốp à?
다시 하나님께서 야곱에게 말씀해 주셨어요. Đó là Đức Trời lại phán lời của Chúa cho Gia-cốp ạ. 그리고 야곱은 거기서 단을 세웠어요. Và Gia-cốp đã lập một bàn thờ ở đó à. 10절 Câu 10. 그에게 이르시되 하나님께서 야곱에게 이르시되 Đức Chúa Trời phán tên con là Gia-cốp. 예, 하나님께서 야곱에게 다시 말씀하셨어요. Đức Trời đã phán tiếp với Gia-cốp à. 말씀이 다시 들리는 거예요. Tức là ông lại được nghe lời của Đức Trời à. 말씀이 다시 깨달아지는 Ông 거예요. lại nhận biết lời của Đức Chúa Trời à. 어디서요? Ở đâu ạ? 베델에서요. Ở Bê-tên ạ. 그리고 거기서 야곱은 너무 감사했기 때문에 Và bởi 다시 vì 단을 샀습니다. ở đó Gia-cốp rất cảm tạ nên ông lại lập một bàn thờ ở đó à. 14절 Câu 14 à. 하나님이 그와 말씀하시던 곳에서 그를 떠나 올라가시는지라. 14. 13절 Câu 13. Rồi Đức Chúa Trời ngự lên từ chỗ Ngài đã phán với Gia-cốp. 야곱이 하나님의 자기와 말씀하시던 곳에 기둥 곧 돌 기둥을 세우고 그 위에 전제물을 붓고 또 그 위에 기름을 붓고 Ông liền dựng một trụ đá tại nơi Đức Chúa Trời đã phán với ông, làm lễ quán và đổ dầu lên đó. 15절은 같이 Câu 읽겠습니다. 15 chúng ta cùng đọc. Vậy Gia-cốp 하나님이 đặt tên 자기와 địa điểm mà 말씀하시던 Đức 곳의 Chúa Trời 이름을 đã phán với ông là 베델이라 Bê-tên. 불렀더라. 하나님이 말씀하셨다라는 표현이 3번 반복해서 나옵니다. Trong này liên tục lặp lại 3 lần về từ Đức Chúa Trời phán à. 예, 이게 복이에요. Đây là phước à. 하나님 말씀이 들려요. Nghe thấy lời của Đức Chúa Trời à. 그리고 그 하나님께 감사해서 Và vì cảm tạ Đức 자원해서 Chúa Trời 하나님께 đó 단을 쌓았어요. mà ông đã lập một bàn thờ cho Đức Chúa Trời một cách tự nguyện à. 여기 전제물이라고 했잖아요. Ở đây 14절에 câu 전제물. 14 có nói rằng là ông 전제물을 붓고 đã đổ dầu lên đó à. 이 전제가 무엇이냐면 빌립보서 2장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Philip để biết thêm à. 17절 빌립보서 2장 17절 Philip đoạn 2 câu 17 à. À, ở trong này có nói đến lễ quán à, làm lễ quán. Ở trong câu Philip đoạn 2 câu 17 có giải thích à. 빌립보서 2장 17절 Philip đoạn 2 câu 17 à. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc à. 만일 너희 믿음의 재물과 봉사 위에 내가 나를 관제로 드릴지라도 나는 기뻐하고 너희 무리와 함께 기뻐하리니. Anh em thì tôi cũng thỏa lòng và cũng vui với tất cả anh em. 예, 전제물을 붓고라는 것은 제사 중에 이렇게 붓는 제사가 있어요. 붓는 제사. 부어드리는 발효음료 같은 것을 부어드리는 제사가 있어요. Làm lễ quán tức là trong đó có một cái đồ để có thể dưới lên sinh tế à. 사도 바울도 그래요. Sứ đồ Phaolô cũng vậy à. 마치 발효음료를 부어드리는 것처럼 자기의 삶을 주님의 일에 드렸습니다. Giống như là một cái được lên men và đổ lên đời sống của mình thì ông cũng đã dâng đổ đời sống của mình ạ. 그랬을 때 바울이 슬퍼했습니까? 기뻐했습니까? Nhưng mà khi làm điều đó thì sứ đồ Phaolô đã vui hay buồn ạ? 기뻐했습니다. Ông đã vui à? 여러분, 우리 그리스도인들의 진짜 행복이 무엇인지 여기서 알 수 있어요. Thưa mọi người, ở đây chúng ta có thể biết được cái niềm vui, niềm hạnh phúc thực sự của Cơ Đốc nhân là gì ạ? 베델은 하나님의 집이란 뜻입니다. Bê-tên có nghĩa là nhà của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 집은 교회예요. Là nhà của Đức Chúa Trời bây giờ là hội thánh à? 그래서 우리가 교회에 머물면서 Bởi vậy nên khi mà chúng ta ở trong hội thánh à, 하나님의 말씀을 듣고 깨달으면서 chúng ta nghe lời của Đức Chúa Trời và nhận biết. 감사하는 마음으로 그 은혜를 보답할 때 Khi mà 우리는 chúng ta 가장 cảm 행복합니다. tạ và báo đáp à, thì đó chính là lúc mà chúng ta hạnh phúc nhất ạ. 그게 베델입니다. Đó là Bê-tên à. 그거보다 더 행복한 게 Không có 없습니다. điều gì hạnh phúc hơn điều này à? 혹시 있다면 저한테 알려주세요. Nếu như mọi người có cái nào hạnh phúc hơn điều này 저도 그걸 thì hãy cho thầy 하겠습니다. biết à. Thì thầy cũng bởi vì thầy cũng muốn làm à. 제가 하노이에 돌아가서 우리 식구들에게도 그걸 Nếu 알리겠습니다. vậy thì thầy sẽ về Hà Nội và cho các tín hữu ở Hà Nội cùng biết à. 없어요. Không có điều gì hơn đó rồi. 그리스도인들은 베델에서 가장 행복해요. Khi mà Cơ Đốc nhân ở Bê-tên đó là lúc hạnh phúc nhất à. 내게 비록 아무것도 없을지라도, Cho dù mình không có gì cả, 비록 혼자일지라도, cho dù mình ở cùng một mình đi nữa à, 외로울지라도 cho dù mình cô đơn à, 내가 예수님의 보혈을 기억하고 nhưng mình luôn nhớ đến huyết báu của Đức Chúa Giêsu à. 나를 사랑하시는 하나님을 기억함으로 Và bởi việc mình nhớ đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời à. 자원하는 마음으로 하나님을 섬길 때에 그리스도인들은 가장 행복합니다. Khi mà mình làm với tâm linh tự nguyện thì lúc đó Cơ Đốc nhân là hạnh phúc nhất à. 그곳이 베델입니다. Nơi đó là Bê-tên à. 마리아는 1년 연봉에 해당하는 향유옥합을 예수님께 부어드렸어요. Mary đã đổ một bình dầu tương ứng với giá tiền công làm việc của một năm sức lên cho Đức Chúa Giêsu à. 그때 마리아가 슬펐을까요? Lúc 기뻤을까요? đó Mary vui hay buồn à? 기뻤을 겁니다. Có lẽ rằng đã vui à.
아니 1년 연봉이면 굉장히 큰 돈입니다. Một cái số tiền bằng lương bổng một năm, đó là một số tiền lớn đấy ạ. 그걸 예수님께 드렸는데 기뻐했을 거예요. Nhưng mà Mary dâng như cái đó lên cho Đức Chúa Giêsu nhưng bà lại vui à? 그리스도인은 그래요. Cơ đốc nhân là như vậy à? 자원하는 마음으로 주님께 무언가를 드릴 때 khi mà 그리스도인은 mình 행복합니다. khi mà cơ đốc nhân dâng một cái điều gì đó một cách tự nguyện lên cho Chúa thì lúc đó cơ đốc nhân vui lắm, hạnh phúc à? 우리는 그 행복을 누려야 합니다. Chúng ta phải tận hưởng cái sự hạnh phúc này à? 우리는 베델에 머물러야 합니다. Chúng ta phải ở Bê-tên à? 역대상 29장 Chúng ta cùng mở sách Sử Ký Nhất. 역대상 29장 Sử Ký Nhất đoạn 29 à? 9절 Câu 9 à? Sử Ký Nhất đoạn 29 câu 9 à? 같이 읽겠습니다. 역대상 29장 9절. Sử Ký Nhất đoạn 29 câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. 백성이 자기의 즐거이 드림으로 기뻐하였으니 곧 저희가 성심으로 여호와께 즐거이 드림이며 다윗 왕도 기쁨을 이기지 못하여 하니라. 예. 하나님께 드렸는데 성전 건축에 필요한 예물을 드렸는데 기뻐하잖아요. Họ đã dâng những cái để làm xây dựng đền thờ cho Đức Trời nhưng mà họ đã vui mừng ạ. 성심으로 여호와께 즐거이 드렸다. Họ đã tự nguyện hết lòng dâng hiến cho Đức Giê-hô-va. 예. 하나님께 뭔가를 드릴 때 khi mà 순전한 마음으로 드릴 때요 우리는 기쁩니다. Khi mà mình dâng lên cho Đức Trời, dâng lên cho Chúa với tấm lòng thuần khiết, thuần túy ạ, thì trong lòng mình có niềm vui và hạnh phúc ạ. 17절 Câu 17 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc. 나의 하나님이여 주께서 마음을 감찰하시고 정직을 기뻐하시는 줄 내가 아나이다. 내가 정직한 마음으로 이 모든 것을 즐거이 드렸사오매 이제 내가 또 여기 있는 주의 백성이 주께 즐거이 드리는 것을 보니 심히 기쁘도소이다. 심히 기쁘도소이다. Một cách vui lòng ạ. 예, 우리도 이런 심히 기쁨이 있습니다. Chúng ta cũng có cái điều vui lòng như này ạ. 내가 자원하는 마음으로 주께 드리고 Khi mà mình dâng lên cho Chúa với lòng tự nguyện. 또 우리 형제자매님들도 자원하는 마음으로 주께 드리는 걸 볼 때에 Khi mà thấy anh chị em dâng lên Chúa với tấm lòng tự nguyện. 우리 마음이 어때요? Trong tấm lòng của chúng ta thì thế nào ạ? 그냥 기쁘다고요? 심히 기쁘다고요? Vui hay rất vui ạ? 심히 기쁩니다. Rất vui ạ. Kinh Thánh tiếng Hàn có nói là rất vui ạ. 시편 176편에 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 무엇으로 보답할꼬? Trong Thi Thiên đoạn 116 câu 12 có nói tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi ạ. 시편 기자가 그 이야기를 했을 때 마음이 기뻤을까요? 슬펐을까요? Khi mà ký giả Thách Thi Thiên nói về điều này thì liệu rằng trong tấm lòng của ông vui hay buồn ạ? 기뻤을 겁니다. Ông sẽ vui ạ. 아, 내가 이렇게 은혜를 너무나 많이 받았는데 무엇으로 보답할까? Mình đã nhận được nhiều ân điển như thế này rồi, mình sẽ lấy cái gì để báo đáp những ân điển này đây? 기뻤을 거예요. Ông đã vui ạ. 여러분들은 지금 세겜에서 헤매고 계십니까? 베델에 머물고 계십니까? Mọi người đang bàng hoàng, không biết đường ở trong Sichem, hay mọi người đang ở Bê-tên à? 혹시 세겜에 계신 분들이 있다면 네, 오늘 Nếu như có anh chị em nào đang ở Sichem à? 하나님께서 오늘 또 베델로 우리를 부르시는 거예요. Thì tức là hôm nay Đức Trời đang kêu gọi chúng ta hãy đi lên Bê-tên à? 일어나 베델로 올라가라. Hãy đứng dậy và đi lên Bê-tên. 여러분 하나님은요 우리의 환난 날에 늘 응답하셨던 분이세요. Mọi người ạ, Đức Trời của chúng ta là đấng luôn ứng đáp chúng ta trong những ngày hoạn nạn ạ. 하나님은 늘 나를 지켜주셨어요. Đức Trời luôn bảo vệ chúng ta. 하나님은 늘 날 도와주셨어요. Đức Trời đã luôn giúp đỡ chúng ta. 그래서 오늘이 있어요. Vì thế nên mới có ngày hôm nay ạ. 내 삶 속에서 하나님의 도우심과 은혜를 싹 빼버린다면요. Nếu như mà mình bỏ hết đi ân điển và sự giúp đỡ của Chúa ở trong đời sống của mình ra, 그 삶은 아무것도 아닙니다. thì đời sống đó không là gì cả. 우리는 베델로 올라가야 합니다. Chúng ta phải đi lên Bê-tên à? 그곳에 우리가 원하는 삶이 있습니다. Đó là ở đó có đời sống mà chúng ta mong muốn à? 그곳에 우리가 주님께 보여드리고 싶은 삶이 Ở 있습니다. đó có cái đời sống mà chúng ta muốn cho Chúa thấy à? 베델에 우리의 행복이 있습니다. Ở Bê-tên có hạnh phúc của chúng ta. 우리는 베델로 올라가야 합니다. Chúng ta phải đi lên Bê-tên à? 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện kết thúc à? 하나님 아버지, 저희를 늘 도와주시고 함께해 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn giúp đỡ chúng con. 혹 우리 가운데 세겜에 머물러 있는 분들이 있다면 Nếu như có ai trong chúng con đang ở Sichem, 오늘 바로 또 베델로 올라갈 수 있도록 thì 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để ngay hôm nay mọi người có thể đi lên Bê-tên. 베델에서 하나님이 주시는 참된 기쁨 가운데 살 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để mọi người có được niềm hạnh phúc thực sự ở Bê-tên. 주님을 사랑함으로 또 주님을 의지함으로
기쁨 가운데 평강 가운데 보낼 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho mọi người có thể ở trong sự bình an và niềm hạnh phúc thực sự. 저를 구원해 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng cứu vớt chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.